exist without a customer. Các anh chị hoàn toàn có thể đồng ý rằng là chúng ta không thể nào mà có công việc kinh doanh hay là doanh nghiệp không thể nào tồn tại mà thiếu đi khách hàng được. But the issue with most business companies is how do we focus on the customer? Nhưng mà vấn đề với các doanh nghiệp hiện tại là làm thế nào để chúng ta có thể phục vụ khách hàng tốt hơn, hay là chúng ta xoay quanh khách hàng như thế nào? So we will try and understand the framework and broad reason, and then we will see how to become more customer centric. Chúng ta sẽ cùng đi về cái khung tổng quan, sau đấy chúng ta sẽ tìm hiểu và biết được cái lý do, và dần dần thì chúng ta sẽ hướng tới sẽ có cái cách để chúng ta hướng tới khách hàng một cách cụ thể hơn. So what I'm going to do is to first give you a little bit of my introduction. Đầu tiên thì tôi muốn giới thiệu một chút về bản thân mình. We haven't met previously. Rõ ràng là lúc trước đây thì các bạn cũng chưa có biết tôi. So it's important that I must tell you who I am. Cho nên cũng rất là quan trọng để tôi giới thiệu tôi là ai. And why am I talking on this topic? Và tại sao tôi lại nói về cái chủ đề này? Okay, so as you have figured out from this, my name is Dr. Alok. Chúng ta có thể thấy ngay trên cái banner thì tên tôi là Alok. And I was previously Senior Vice President of Canon Singapore. Lúc trước thì tôi là phó chủ tịch điều hành của Canon Singapore. And I left just 3 months ago. Và tôi vừa mới rời đi trong tức là khoảng 3 tháng trước thôi. For the last 3 years I've been in Singapore. Trong 3 năm vừa rồi là tôi làm việc ở Singapore. Handling the Asia transformation, business transformation role. Tức là tôi giúp chuyển hóa những cái công việc kinh doanh của khu vực châu Á của Canon. So previously I was the CEO of India operations. Lúc trước là tôi là giám đốc điều hành của Canon ở Ấn Độ. Which is a $350 million operation. Tức là lúc đấy là cái doanh nghiệp đấy trị giá khoảng 300 triệu đô la Mỹ. But few years ago it was just $15 million. Nhưng mà một vài năm trước thì nó chỉ đáng giá khoảng 15 triệu đô thôi. So it was a small and medium enterprise. Cho nên lúc đấy nó là cái doanh nghiệp vừa và nhỏ. But grew into a large organization. Nhưng mà dần dần cũng đã phát triển thành một cái doanh nghiệp lớn. I have worked for Motorola, which is a telecom company, American telecom company. Tôi cũng đã làm việc cho Motorola, công ty truyền thông của Mỹ. And I've seen how the transformation of the mobile phone completely finished Motorola. Và tôi đã thấy là cái sự chuyển tiếp của cách mạng về điện thoại đã hoàn toàn thay đổi Motorola như thế nào. In Canon, I have seen how Kodak was finished. Và ở Canon thì tôi đã chứng kiến Kodak đã kết thúc cái gọi là công việc kinh doanh của mình. So it's interesting to see how life of the company is so unpredictable. Để chúng ta có thể thấy được rằng là cuộc sống của một tức là vòng đời của một doanh nghiệp nó khó đoán trước như thế nào. Maybe we will keep that part for later discussion. Có thể là chúng ta sẽ để cái phần đấy cho cái phần thảo luận phía sau. Because in 3 hours we can only talk about one topic. Bởi vì là trong vòng 3 giờ đồng hồ thì mình không thể nào chỉ nói về một chủ đề duy nhất được. In a way they are related. Tức là dù sao đi nữa thì nó cũng có liên quan, nên tôi mới nhắc tới. Highly customer centric organizations. Những cái doanh nghiệp và những cái tổ chức mà cực kỳ xoay quanh và tập trung vào khách hàng. Know their customers so well. Người ta phải biết rõ khách hàng của mình, người ta biết rất rõ, rất hiểu khách hàng của mình. It is very difficult to talk with them. Nhưng mà rất là khó để mình có thể gọi là hiểu, để mình có thể đánh bại được họ. But still we will focus more on customer centric architecture. Nhưng mà mình vẫn tập trung nhiều vào hơn cái cấu trúc là mình xoay quanh khách hàng như thế nào. Để chủ đề của ngày hôm nay. As far as my qualification, I am an MBA and engineer. Tôi học MBA. I have done MBA from one of the leading global business school called IMD in Lausanne in Switzerland. Tôi học từ một trong những cái trường mà về kinh doanh hàng đầu thế giới, trường IMD của Thụy Sĩ. So I have worked in about 50 countries, moved around and visited 50 countries. Có nghĩa là tôi cũng đã làm việc khoảng ở 15 quốc gia khác nhau và cũng đã đến thăm 50 quốc gia khác nhau. So it is interesting to see how the international business happens. Bởi vì là tôi cũng rất quan tâm xem là cái gọi là cái kinh doanh hay về mang tính toàn cầu nó diễn ra và nó thay đổi như thế nào. Some pictures of my days in Singapore. Đây là một vài những cái bức ảnh của tôi khi tôi còn làm việc ở Canon Singapore. Don't think that this is my normal business attire.
Đây không phải là trang phục làm việc hàng ngày của tôi đâu ạ. Không phải. This is a part of the Chinese New Year celebration. Đây chẳng qua là cái ngày chúc mừng năm mới Tết của ở Trung Quốc. This is along with other presidents of Canon operation inaugurating the office. Và đây là với những cái chủ tịch khác của Canon châu Á. This is one of a large customer community. Và đây là một trong những cái cộng đồng lớn. These days, most of the companies leaders will tell you. Hầu hết thì bây giờ những cái doanh nghiệp thì những cái lãnh đạo doanh nghiệp thì sẽ nói với bạn là gì ạ? You are lucky as a company. Bạn rất là may mắn khi là bạn được làm việc trong công ty. If you have fans. Nếu như mà bạn làm sao ạ có những cái như kiểu fan hâm mộ ấy, như kiểu là những người yêu mến mình. If you have community. Nếu bạn là một cộng đồng lớn. In fact, there is another discussion building customer communities. Thì thực ra là có một cái thứ khác nữa đấy, người ta gọi là tạo nên một cộng đồng khách hàng nữa ngoài cái cộng đồng công ty ra. Similarly, next year we may even build a community. Lúc đấy thì chúng tôi đã tạo ra một cái sự kiện đây, sự kiện chụp ảnh lớn nhất năm 2016. And this became Asia's largest event. Và nó đã trở thành một cái sự kiện lớn nhất năm 2016. This is with the minister in Singapore, Minister of Communication and Information. Đây là với Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông của Singapore. And this is with the Deputy Prime Minister of Singapore in some celebration. Và đây là Phó Thủ tướng của Singapore. This is with the Parliament Secretary, Ministry of Social, who works on innovation. Đây là với thư ký của Quốc hội, bà ấy rất là quan tâm về cái chuyện đổi mới. And these are some events. Và đây là một vài những cái diễn đàn khác mà tôi đã từng trò chuyện và nói. Some awards that I got on the customer experience. Những cái phần thưởng mà tôi đã nhận được về cái trải nghiệm của khách hàng. And spoke on several topics to help business grow. Và để nói lên một vài cái chủ điểm để có thể giúp cái doanh nghiệp đấy có thể phát triển được. I visited many of the countries around in the neighborhood, emerging markets. Đây tôi cũng đã làm việc ở khá nhiều những cái thị trường quanh châu Á đây, xung quanh đây. And worked with small and medium businesses. Many of you are like you. Và giống như nhiều anh chị ở đây là doanh nghiệp vừa và nhỏ. Of course, you don't see Vietnam here. Đương nhiên là mình chưa có thấy Việt Nam ở đây rồi. Because it deserves a bigger photograph. Bởi vì Việt Nam thì phải cho một cái tranh thiệt là lớn ở đằng sau. So you would know Lieberman. So I was, as a Vâng ạ, chị Lê Bảo Minh ạ. So it was wonderful knowing the emerging markets and working here and seeing the dynamics. Cho nên tôi cảm thấy rất là vui khi mà có thể là bắt đầu tiến vào thị trường Việt Nam và thấy được những cái mô hình kinh doanh nó bắt đầu dần dần thay đổi. This is my picture with the global chairman of Canon. Đây là với chủ tịch của Canon toàn cầu. Who came to inaugurate me, to congratulate me for taking the business from $15 million to $350 million. Ông ấy đến để trao thưởng cho tôi với cái thành tích là đã đưa Canon từ doanh thu 15 triệu đô lên đến 350 triệu đô trong vòng 15 năm. And being a marketing and customer oriented person. Và là một cái người mà rất là tập trung vào cái việc marketing và khách hàng. Worked with many celebrities and Bollywood and sports celebrity to sign up as brand ambassadors. Và tôi cũng làm việc với rất nhiều những người nổi tiếng hay những diễn viên của Bollywood, những vận động viên thể thao nữa. This is with the minister as a president of the Indian IT Association. Đây là bộ trưởng của Bộ Thông tin và Truyền thông Ấn Độ. But ladies and gentlemen, today it is not about me, it is about you. Không, nhưng mà ngày hôm nay không phải là tôi cứ nói tiếp tục như thế về tôi chỉ giới thiệu một chút về bản thân thôi. Đây là ngày hôm nay là dành cho các anh chị. So I want to now talk about your business. Cho nên bây giờ tôi muốn nói về công việc kinh doanh của các anh chị, về doanh nghiệp của các anh chị. And let us see whether today there can be some learning. Để xem là hôm nay mình có thể học được một chút gì đấy hay không. Even one small learning, thậm chí kể cả một cái bài học nhỏ đi chăng nữa, might create a thought in your mind. nó có thể tạo ra một cái suy ngẫm nào đấy trong tâm trí của mình. That is my purpose. Và đấy là cái mục đích của tôi ở đây ngày hôm nay. Just a spark in your mind. Và tức là để có thể là mình You are all very smart and intelligent. tất cả mọi người ở đây đều rất là thông minh. And you will manage the rest of it. Và mình sẽ có thể làm được. So those of you who are sitting at the back, cho nên những anh chị mà đang ngồi hơi ở xa phía sau ấy ạ, feel free to come forward if you want to. Các anh chị có thể ngồi dù lên phía đây bởi vì mình
không có nhiều người lắm, mình có thể lên trên gần đây ngồi, bởi vì trên này còn rất là nhiều người trống. So you will enjoy this interactive session. Để mình lên đây mình vừa nhìn rõ hơn, mình vừa học tốt hơn, mình vừa tương tác được nhiều hơn ạ. There are many seats here in the Đây front. ở hàng thứ hai ở bên tay phải đây còn rất nhiều ghế trống ạ. Yes, good. So now we have got a nice group in front. Rồi ạ, bây giờ trên này ngồi đông đông cho vui. And I would ask few questions for your reaction. Please feel free. Tôi sẽ hỏi câu hỏi, các anh chị cứ cảm thấy thoải mái để trả lời được không ạ? Okay. Should we start now? Bây giờ mình bắt đầu được chưa ạ? You're all set already. Rồi ạ, tất cả mọi người sẵn sàng rồi ạ. So many of you must be doing a little bit workout. Chắc chắn mọi người đây phải tập thể dục đúng không ạ? Little bit workout. Thường là như vậy, mỗi ngày mình dậy mình có tập thể dục. Some of you may be doing more jogging. Chắc là có người đi bộ ha. We do it because we want to keep all our muscles. Mình làm là bởi vì mình muốn giữ cho cơ thể khỏe mạnh, cân đối với lại giữ cơ. But now in this session we are not doing any physical exercise. Nhưng mà trong phần này thì đương nhiên là mình không có tập gì với lại cái cơ thể này cả. So we don't need a body jogging. Cho nên mình không cần phải đi bộ bằng cơ thể ở đây. But we need mind jogging. Nhưng mà mình cần là tập não ạ, mình cần khởi động cho cái bộ não của mình. So let us do a little bit mind jogging. Cho bây giờ mình sẽ khởi động cho não của mình một chút ha. Okay, so it will freshen you up. Để mình có thể khởi động một xíu. Okay, mind jogging is just putting a little pressure into your mind muscles. Tức là để mình gọi là gây một chút áp lực lên cái cơ não của mình để cho nó khởi động một chút. So please help to move two balls to make this a square. Bây giờ mình sẽ làm thế nào ạ? Mình di chuyển hai quả bóng để tạo thành một hình vuông ạ. So you can think in your mind or you can put on a paper. Các anh chị có thể nghĩ trong đầu, nhìn lên slide đây, hoặc là mình vẽ ra giấy của mình cũng được. And help me to move two balls Chúng tôi di chuyển hai quả bóng in such a way that it becomes like a square. để có thể tạo cái hình này nó thành một cái hình vuông. Yeah, please speak. Which one? Ai ạ? Anh có Yeah, thể... the gentleman there. He knows the answer. Vâng ạ. Câu trả lời của anh là gì? Anh lên làm đây. Okay, so one ball, he's saying one ball can come here. Yes. And the other ball? Okay, well tried. Rồi cũng cứ tạo rất là cố gắng đúng không ạ? Well tried. You know, there is no wrong answer. Chúng ta biết là không có cái câu trả lời nào là câu trả lời sai đúng không ạ? It may be just an incomplete answer. Có thể là câu trả lời nó chưa được hoàn chỉnh thôi. So anybody who is trying is helping others to even get a better answer. Thậm chí là tức là làm như thế thì cũng giúp người khác để có được câu trả lời tốt hơn đúng không ạ? So he has given some answer. Tức là anh ấy cũng đã cố gắng một chút để di chuyển. You can think of even completing that answer. Bây giờ mọi người nghĩ xem hoàn chỉnh cái bài này như thế nào đấy ạ? Anybody else wants to try? Có ai muốn thử nữa không ạ? Yeah. Yes, please. Good, he has done a good mental jogging. Hay quá anh này. This. These two move up to. But the gap will be there. Nhưng mà như thế thì bỏ hai cái đấy lên thì nó sẽ còn hai cái lỗ hổng đấy. Anh chỉ được phép di chuyển hai quả thôi. Lên đâu ạ? Như thế thì mới chỉ có hai quả thôi, chưa phải là nó chỉ là hai thôi, chứ một cái góc của cái hình vuông này đâu nó đã làm gì có, mới chỉ có hai quả đúng không? Ba đâu có ba. Đúng không? Hai quả này em cho lên đây thì ở cái góc này nó vẫn bị thiếu một quả. Đâu quả nào? So if you pick this ball, nếu mà anh nhặt cái then this ball will slip there. Thì vẫn còn cái đây, anh nói lại đi, Only this one here and this one here.
thì có 2 quả, anh Tịch và 3 quả thôi. Okay, well tried. Cũng là cố rồi, nên là anh Tịch mất 3 quả rồi, chỉ được dịch 2 quả thôi. Yes, the lady there, please come. Của chị ạ, của chị lên đây. This one here, this one. Đúng rồi, Perfect. chính xác. Very good. Nên mọi người nhìn Excellent. đây. So, essentially what she's saying is that you shift this Đây, and you shift this. chị nói đây, cái đáp án của chị nó là như thế này. Mình chuyển 2 cái đầu của banh đi xuống cái chỗ mà có 1 quả ấy, thì nó sẽ thành như thế này. Đây, thành hình vuông, đúng không? You know what happens? Các anh chị biết là chuyện gì xảy ra không ạ? We have, it's a human issue. Nó là cái vấn đề chung của tất cả mọi người thôi. We tend to think linear. Thường là chúng ta cứ nghĩ theo cái hướng thẳng hàng, nghĩ hình vuông là nó phải vuông, là nó phải như này, chứ không bao giờ mình nghĩ là nó có thể xoay được như này là hình vuông cả. From our childhood we learned that square is like this. Từ cái hồi bé giờ ai mà nói hình vuông là phải 90 độ, là phải thẳng như thế này. We never turn our neck. The square remains the same. You can turn your neck. Đây có bao giờ đâu, mình chỉ nghiêng cổ một cái thì cái hình vuông nó vẫn thế, nhưng mà nó chỉ là ở một cái hình nó nghiêng đi thôi, chứ nó vẫn là hình vuông mà. Okay, which coin is this? Thế bây giờ mình xem nào. $5,000. Đây là đồng gì đây? Đồng 5.000. Ngày xưa mình dùng cái đồng này đúng không ạ? Bây giờ không dùng tiền xu So nữa. right now it is in the form of a pyramid. Bây giờ là những cái đồng 5.000 này đã được xếp thành cái dạng là một cái kim tự tháp. Can you move 3 coins to reverse the pyramid? Bây giờ bạn có thể di chuyển 3 cái đồng xu này để mình đảo đi cái đỉnh của cái kim tự tháp không? Same way like she did. Just 3 coins but reverse the pyramid. Mình chỉ được quyền di chuyển 3 cái đồng xu này để mình có thể đảo ngược cái kim tự tháp. Nó sẽ là 3 cái đồng nào ạ? Yes. Just 3 coins. Chỉ 3 đồng Just thôi 3 ạ? coins. But this would not be reversed because this will remain free. Nếu mà như thế thì cái đáy kim tự tháp của anh là chỉ có 3 rồi, đáy nó phải nhiều hơn chứ, đáy phải nhiều đồng coin hơn chứ, đúng không? Nhiều đồng xu hơn chứ. Đáy của anh lại có mỗi 3 cái. Nếu mà anh di chuyển 3 cái đầu xuống dưới đây. Yeah, well tried. Well tried. Rồi cô rất cố gắng đúng không? Yeah, good try. Rồi, mời anh ạ. Say it again. Từ. Yeah, but how will you reverse? Okay, these two. Okay. Okay. Absolutely right. Chính xác. Very well done. So what he has done, Đây như này. he brought one here Đây. and 2 he brought there and Đem complete. 2 cái này lên trên đây và 1 cái đỉnh sau xuống dưới đây. Thế là đổi ngược luôn. Được chưa? So basically he looked at putting 1 at the bottom and making sure top is 4. Đấy đảm bảo là 1 ở trên đỉnh, còn đáy thì phải có 4 đồng. Đấy, bây giờ mình đổi ngược lại, cái đỉnh thì nó chỉ là ở trên nó xuống dưới thôi mà. Đúng không ạ? Okay, so I've got many, but I think we will skip now and we'll move straight to the discussion. Okay, because you have done a lot of mental job. Đấy, bởi vì thực ra mấy cái bài này nhiều lắm, bây giờ mình gọi là warm up một tí thôi. Okay, I will skip this. Next time we will do. Đây, lần sau làm bài này xong. Okay, then gentlemen, you are ready now. So let me start by first of all giving you a broad context. You all know it. I'm just making it like fresh in your mind. Ở đây bây giờ tôi có cái bối cảnh rộng như thế này, thực ra các anh cũng chỉ đều biết cả, tôi chỉ muốn nhắc lại một chút để cho mình nhớ lại thôi. So Vietnam is growing at about 6.5, 6.6, 6.7%. Có nghĩa là Việt Nam cái mức độ tăng trưởng GDP là khoảng 6.5 cho đến 6.7% vào năm 2017. And that's a reasonably good growth. Và đấy thực ra là một cái tốc độ tăng trưởng cũng khá là tốt. And growth means good opportunities. Tăng trưởng thì có nghĩa là mình sẽ có rất là nhiều cơ hội. So the wind is positive. Cho nên là cái làn sóng này thực ra nó rất là tích cực. And therefore it's a good time for us Chính vì thế nó là một cái thời điểm rất là phù hợp cho chúng ta to start thinking big. để chúng ta có thể bắt đầu nghĩ lớn hơn. And we will think about future. Và chúng ta sẽ nghĩ về tương lai, đúng không ạ? But we have to remember Nhưng mà chúng ta cần phải nhớ that while the last 16 years, trong vòng 16 năm vừa rồi á, year 2000 GDP of Vietnam was 35 billion. lúc đấy là khoảng
Year what? 2000 and 2000. tức là khoảng vào năm 2000 ấy thì cái GDP của mình nó khoảng 35 tỷ đô. And it increased to 202 billion. Và sau đó sau 16 năm thì nó bây giờ đã lên khoảng 202 tỷ đô la. 6 times. Nghĩa là gấp khoảng gần 6 lần, hơn 6 lần. So question is, in the next 16, 17 years, will it grow 6 times? Thì bây giờ mình đặt câu hỏi tiếp theo là trong 16 năm nữa đấy thì nó cũng có tăng trưởng gấp lên từng đấy lần không, cũng là 6 lần hay không? Yeah, and if it does, và nếu như mà nó có thể tăng trưởng với cái tốc độ như vậy á, Vietnam becomes a 1.2 trillion economy. thì lúc đấy Việt Nam sẽ trở thành một cái nền kinh tế mà chỉ giá là 1.2 gọi là tỷ đô. Let us say population becomes over 100 billion. Bạn ơi, bạn ra ngoài nghe điện thoại đi. You can imagine $12,000 per capita income. Sorry again, please. Imagine population becoming 100 million. Bây giờ giả sử như là dân số của mình ý, lên là 100 triệu dân, không còn là 90 triệu dân nữa. Per capita income. Per capita. Bây giờ lúc đấy là thu nhập bình quân đầu người á, will become $12,000. nó sẽ trở thành là 12.000 đô một năm. Which brings so many customers and so much opportunity for us. Thì lúc đấy nó sẽ đem đến rất nhiều khách hàng và rất nhiều cơ hội cho tất cả mọi người. But along with this, the competition will also increase. Nhưng mà như vậy ấy, thì đồng nghĩa có nghĩa là gì? Cái sự cạnh tranh nó cũng tăng lên rất là lớn. So the swimming becomes difficult. Cho nên là cái chuyện là cá mà đông như thế thì bơi nó cũng rất là khó, chật trội, đúng không ạ? Tranh nhau đường đi nước bước. Do you know this lady? Các bạn biết bà Đinh Thị Mỹ Loan không ạ? If not, let me tell you, she is the chair lady of the Retail Association. Bà Đinh Thị Mỹ Loan là chủ tịch hiệp hội bán lẻ của Việt Nam. She says, Bà ấy nói rằng là Vietnam business leaders are losing battle to become competitive. những nhà lãnh đạo doanh nghiệp đang dần mất đi cái cuộc chiến để trở nên cạnh tranh. We have to become competitive. Và chúng ta lại phải trở nên cạnh tranh. The competition will come globally. Thì bây giờ cái sự cạnh tranh nó sẽ trở nên là toàn cầu rồi chứ nó không chỉ là trong nước nữa. And as more and more countries are opening up, Và bây giờ đã nhiều quốc gia như vậy đang mở ra như thế. it is very important that Vietnam business leaders like you Cho nên rất là quan trọng, giống như là những cái doanh nghiệp, những chủ doanh nghiệp giống như các anh chị đây, really become competitive. nó phải trở nên cực kỳ là cạnh tranh. She says that the power will shift from seller to a customer. Và anh nói rằng là cái sức mạnh nó sẽ của thị trường nó sẽ chuyển đổi từ người bán sang khách hàng, tức là không còn là ai bán nữa mà là khách hàng. Simply because customers will have more choices. Bởi vì như vậy ý, là gì, bây giờ là mình có nhiều người bán hơn là cả người mua, thì người mua bây giờ người ta có nhiều lựa chọn hơn. And therefore the customer centricity becomes very important. Chính vì thế mà cái chuyện là chúng ta xoay quanh khách hàng, tập trung vào khách hàng nó trở nên một việc cực kỳ quan trọng. So all of you agree with this? Các bạn có đồng ý cái này không ạ? You feel so? Các bạn có cảm thấy là như vậy không ạ? Very good. So therefore, in order to do that, we will have to Cho nên chính vì thế để mà làm được như vậy thì mình cần phải thay đổi. Like experts will always tell you, Giống như là chuyên gia thì hay nói với bạn á, if you keep doing same thing, nếu như mà bạn cứ tiếp tục làm đi làm lại một thứ, you will continue to get the same result. thì bạn sẽ luôn luôn nhận được một kết quả y như cũ vậy. In fact, I say, Cho nên thực ra tôi nói là if you continue to do the same thing, nếu như bạn tiếp tục làm vẫn cái thứ đó, you will not be there after a couple of years. thì bạn sẽ không còn ở đấy nữa sau một vài năm, thậm chí là cái chỗ hiện tại cũng chả còn ở đấy nữa. So we must do new things. Cho nên kiểu gì thì cũng vẫn phải làm những cái thứ, kiểu gì vẫn phải đổi mới, làm những thứ khác đi. So obviously for each one of you, you have a different priority. Rõ ràng là mỗi một chủ doanh nghiệp ở đây thì đều có những cái ưu tiên khác nhau. But who will do this transformation? Nhưng mà ai sẽ là cái người mà chuyển hóa doanh nghiệp của mình hay là thay đổi doanh nghiệp của mình ấy? In your business, who will do the transformation? Trong ngành kinh doanh của anh chị, ai sẽ là người làm công việc thay đổi đấy ạ, chuyển hóa đấy ạ? Obviously, you will have to do this transformation. Rõ ràng là chính các anh chị, chính các chủ doanh nghiệp đây sẽ phải tiến hành cái sự thay đổi đấy cho doanh nghiệp của mình. Okay. So let me now find out, let me just check what kind of business you are all from. Bây giờ để tôi kiểm tra xem là kiểu doanh nghiệp của các anh chị đang là thuộc hạng mục nào.
So how many of you are in the business of selling directly to the consumer? Bao nhiêu chị đây là mình bán cho người tiêu dùng, tức là bán lẻ đấy ạ, tức là B2C ấy ạ. Which is called B2C. B2C ạ, mình bán lẻ, bán cho người tiêu dùng ạ, mình giơ tay lên được không ạ? Directly to the consumer. Bán trực tiếp cho người tiêu dùng. Whether online or retail store. Online hay là có cửa hiệu bán lẻ hay gì đó. How many of you are selling to business? Bao nhiêu chị đây là bán trực tiếp cho doanh nghiệp ạ, tức là mình cung cấp giải pháp cho doanh nghiệp, cho một công ty luôn. B2B. B2B ấy ạ. B2B. Mình giơ tay được không? Some may be common. Vâng ạ. But some are B2B, B2C like that, half. So we know what is our domain. Đấy, tức là mình biết là cái nào là chính ở đây để mình có thể nói cho nó phù hợp. The whole behavior of the customer is different. Thì như thế thì hành vi của khách hàng cũng sẽ khác nhau. How many of you are from a business which is right now just started, maybe 1 year or 2 years? Bao nhiêu chị đây là công việc kinh doanh của mình mới bắt đầu trong 1-2 năm gần đây thôi ạ? New business. Cái doanh nghiệp của mình là mới ạ, tức là mới thôi, chắc khoảng 1-2 năm gì đó. New business. Dạ vâng ạ. And how many of you are from a business which is maybe 2 to 5 years? Thì bao nhiêu chị đây là doanh nghiệp của mình đã từ 2 đến 5 năm ạ? Từ 2 đến 5 năm rồi ạ. More than 5 years? Có trên 5 năm ở đây có doanh nghiệp nào trên 5 năm không ạ? More than 5 years. Vâng ạ. You know, all businesses have a journey. Tất cả những cái doanh nghiệp thì nó đều có cái hành trình của mình. It's like a human journey. Nó giống như là hành trình của con người vậy. So if we have got babies, tức là sinh ra là em bé đúng không? then we have got school going children. Sau đấy thì lớn lên dần mười mấy tuổi đi học các thứ. Then we have got like young adult. Sau đấy thì mình dần dần lên gọi là thanh niên. And middle age. Và rồi trung niên. Old. Sau đấy thì già. Similarly, in organization there are typically 5 stages. Thì tương tự như vậy, mỗi một doanh nghiệp hay mỗi một cái công việc kinh doanh thì nó đều có 5 cái giai đoạn. Different medication has to be given at a different stage. Tức là mỗi một cái giai đoạn của doanh nghiệp khác nhau thì chúng ta phải cho giải pháp khác nhau, chứ không phải là cùng một giải pháp cho tất cả các doanh nghiệp ngồi ở đây được. When you fall sick, you take antibiotics. Khi mà bạn bị ốm thì bạn uống kháng sinh đúng không ạ? Whatever dose. Thì uống với một cái liều lượng nhất định nào đó. You don't give the same dose to children. Làm sao mà bạn uống cùng cái liều kháng sinh đấy mà bạn lại cho ví dụ con bạn bị ốm bạn cho cùng cái liều đấy được, trẻ con có thể là uống cái liều khác ít hơn chẳng hạn. So company in different stage have a different problem. Cho nên là công ty ở những cái giai đoạn khác nhau thì họ cũng có những cái khó khăn khác nhau. So you see we have got 5 stages of company life cycle. Ở đây mình sẽ thấy là 5 giai đoạn của cái công ty, của doanh nghiệp kinh doanh của bạn. So therefore, whenever I'm going to give you some ideas about customer centricity, cho nên là khi mà tôi cho bạn một vài cái ý tưởng về cái việc doanh nghiệp xoay quanh khách hàng á, you please see it from the lens of which stage you are in. Thì bạn sẽ nhìn được qua cái lăng kính là doanh nghiệp của mình đang ở giai đoạn nào để bạn có thể đối chiếu được vào cái công việc kinh doanh của mình. So if you just started 1 to 2 years, nếu như mà bạn mới là doanh nghiệp mới chỉ có khoảng 1-2 năm á, maybe your biggest challenge is whether your business is feasible and whether customers are liking it. Thì lúc đấy là bạn đang phải là tìm hiểu xem là cái công việc kinh doanh của mình có khả thi hay không, khách hàng người ta có thích cái sản phẩm của bạn hay không. Cash flow is your biggest challenge. Lúc đấy cái thách thức lớn nhất là thách thức về dòng tiền để nuôi sống doanh nghiệp. Similarly, when you are 2 to 5 years, tương tự như vậy thì là ví dụ doanh nghiệp của bạn là khoảng từ 2 đến 5 năm chẳng hạn. Your problem is not cash flow, but your problem is you are not making enough profit. Vấn đề của bạn lúc đấy không còn là dòng tiền nữa, mà có thể lúc đấy bạn chưa có được đủ cái lợi nhuận theo như cái mong muốn của mình, của doanh nghiệp đề ra. So you're thinking about how to make my organization efficient. Cho nên là bạn cũng đang nghĩ về cái chuyện làm thế nào để có thể khiến doanh nghiệp của mình hiệu quả hơn. And your fear is that you might get into losses. Và có thể là bạn sẽ sợ là mình bị lỗ, doanh nghiệp của mình bị lỗ. Đấy là cái thách thức ở cái giai đoạn này. Those of you who are more than next stage, còn cho những cái doanh nghiệp mà ở cái giai đoạn tiếp theo của tôi nói ở đây á, what I call as a setup stage, tôi gọi là cái giai đoạn setup. Here, your biggest challenge is how do I become successful and grow. Ở đây thì là cái thử thách của bạn là làm thế nào để khiến doanh nghiệp của mình thành công và bạn tăng trưởng cái công việc kinh doanh của mình. Profit is not that big issue. You are making profit. Có thể lúc đấy lợi nhuận nó không còn là vấn đề nữa, bạn vẫn kiếm đủ lợi nhuận cho doanh nghiệp của mình. How do we make my organization lovable organization,
people like it, customers love it. Đấy, bây giờ làm thế nào để khiến doanh nghiệp của tôi để có thể nhân viên yêu thích nó, rồi kể cả khách hàng cũng yêu thích, tăng trưởng cái doanh nghiệp của mình. And the next stage is when you really want to scale up throughout Vietnam, or you want to go into Southeast Asian markets. Và cái giai đoạn tiếp theo là cái giai đoạn mở rộng, là để bạn bành trướng cái doanh nghiệp của mình, ví dụ với lãnh thổ Việt Nam hoặc là lãnh thổ Đông Nam Á chẳng hạn, hay là châu Á, ví dụ như vậy. So your focus is new opportunities. Đấy là bạn đang tập trung vào những cái cơ hội mới. And these days I added the fifth stage. Và bây giờ thì mình có những cái mình có cái giai đoạn cuối là giai đoạn mà kiểu lung lay á. This was not there earlier. Lúc trước thì là chưa có cái giai đoạn lung lay này đâu. I call it a shake-up stage. Tôi gọi nó là một cái giai đoạn lung lay, là lúc đấy là doanh nghiệp của bạn bắt đầu là xuống dốc, sa sút. Remember I gave you example of Motorola, Kodak. Nếu tôi cho bạn ví dụ về Motorola hay là Kodak chưa? There are many more examples. Còn rất nhiều những cái ví dụ khác nữa. More and more companies are entering into shake-up. Bây giờ rất là nhiều doanh nghiệp đang dần phải bước vào cái giai đoạn mà doanh nghiệp bắt đầu lung lay. Shake-up is like in a flight, your flight is vibrating. Nó giống như là bây giờ như kiểu là mình bay á, mình ngồi trên máy bay nó bắt đầu nó rung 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 á. Sometimes you think whether you are in the right business domain. Để bạn lúc đấy bạn bắt đầu nghĩ là xem là mình có đang ở đúng cái mảng kinh doanh của mình hay không. Bạn bắt đầu tự hỏi bản thân. Should you move into a different playground? Mình có nên sang một cái sân chơi hoàn toàn khác hay không, nên mở một cái doanh nghiệp về một lĩnh vực hoàn toàn khác hay không? Đấy, bạn bắt đầu có những suy nghĩ như vậy. This happens with everybody. Và cái này nó xảy ra với tất cả mọi người chứ không phải là chỉ với doanh nghiệp của bạn không đâu. It can happen to all your organizations. Nó có thể xảy ra với tất cả những cái doanh nghiệp, những công ty của các anh chị ở đây. So when Kodak collapsed, Cho nên khi mà Kodak giờ sụp đổ á, who gained? thì lúc đấy là ai đến nhỉ? Canon gained. Canon đến đúng không? Canon được lợi đúng không ạ? Canon did not invent digital photography. Canon đâu phải là cái người đầu tiên gọi là phát minh ra cái chuyện là chụp ảnh các thứ như nào, máy ảnh các kiểu đâu. Kodak created. Mà là Kodak là cái người khám phá ra đấy chứ. So you will laugh at it. Cho nên là bạn cảm thấy bạn rất buồn cười đúng không? Cái người đầu tiên gọi là nghĩ ra mà lại bây giờ mà lại sụp đổ như thế. This happened only year 2000. Cái này nó xảy ra khoảng năm 2000 thôi chứ mấy. 16 years Canon rapidly scaled up. Có nghĩa là trong 16 năm thôi thì Canon đã gọi là bành trướng khủng khiếp, phát triển tốc độ. On camera, về cái business, máy ảnh ấy, về chuyện kinh doanh máy ảnh á. Who is now these days using compact camera? Ở đây bây giờ ai sử dụng những cái máy ảnh compact ạ? All of you are taking hundreds of pictures every day. Mỗi ngày các bạn chắc là phải chụp ảnh hay selfie đến cả trăm cái nhỉ? But you're taking it with your smartphone. Nhưng mà bạn đâu cầm cái máy ảnh này mà chụp đâu, bây giờ bạn lấy điện thoại ra bạn chụp phát một cái là xong đúng không? Flight is shaking. Thế là như thế thì cái bắt đầu lung lay rồi, cái ngành công nghiệp đó. So now Canon is moving into medical imaging. Thì bây giờ Canon đang phải chuyển sang gọi là cái gì, dược à? New horizon. Tức là sang cái đường trên trời mới, sang những cái mảng mới. So my purpose of mentioning this is all of you are in different stages. Cho nên là cái mục đích của tôi để nói về cái năm giai đoạn này để các bạn biết được rằng là doanh nghiệp của mình đang ở giai đoạn nào. So when I ask you some question, everybody does not raise hand. Đấy, khi mà tôi hỏi câu hỏi thì không phải là tất cả mọi người đều giơ tay đúng không ạ? Now when I ask you the next question, hopefully everybody will raise hand. Đây, tôi hỏi câu hỏi tiếp thì hy vọng là tất cả mọi người đều giơ tay. How many of your business has a customer? Bao nhiêu doanh nghiệp ở đây là có khách hàng của mình ạ? How many of you have a customer? Bao nhiêu anh chị đây có khách hàng của mình ạ? If you don't raise your hand, nếu như mình không câu này mà còn không giơ ấy, maybe you are just here to do a jogging, mind jogging. Chắc là các anh chị ở đây chỉ để gọi là tập não thôi ha. Of course, all of us have a customer. Đương nhiên rồi, tất cả mọi người ai phải có khách hàng, đã có doanh nghiệp là có khách hàng của mình. So it doesn't change for anybody. Cho nên là nó không có khác gì cả với tất cả mọi người. In fact, closer we are, cho nên là chúng ta càng gần hơn á, the flight becomes smoother. Thì thực ra là lúc đấy thì cái chuyến bay nó càng cất cánh gọi là trơn tru hơn. Do you think if Kodak was close to the customer, Kodak would have figured out customer are going to shift to digital photography? Các anh chị có nghĩ rằng là nếu như Kodak đã gần gũi khách hàng hơn và quan tâm nhiều với khách hàng hơn thì lúc đấy đã có thể thay đổi toàn bộ cái nền công nghiệp chụp ảnh không?
And for some reason, since I am from Canon, so I would naturally say Canon was pretty close to the customer. But if Canon was even closer to the customer, Canon would have figured out that photography is shifting out of camera. Thực ra là tôi từ Canon nên tôi có thể nói rằng là doanh nghiệp Canon của chúng tôi gần gũi khách hàng hơn, cho nên đã thay đổi được cái nền công nghiệp chụp ảnh. Nhưng mà thậm chí nếu như Canon có thể làm tốt hơn như thế đi chăng nữa thì nó thay đổi toàn bộ cái nền công nghiệp chụp ảnh đấy, tức là không cần cả máy ảnh luôn. So I often say the problem for business are created, really speaking, are created internally. Có nghĩa là vấn đề là tôi nói ở đây là gì? Những cái vấn đề của doanh nghiệp, của công việc kinh doanh ấy, nó được tạo ra ở bên trong nội bộ. The solution of business có nghĩa là cái giải pháp của cái việc kinh doanh á typically lies externally. Thường thì là vấn đề thì nó nằm bên trong nội bộ công ty, nhưng mà cái giải pháp thì nó lại nằm ở bên ngoài doanh nghiệp chứ nó không nằm ở bên trong doanh nghiệp đấy. So therefore we must always look at. Chính vì vậy chúng ta luôn luôn phải nhìn ra phía bên ngoài. If you look at the value creation, nếu như bạn nhìn vào cái chuyện là bạn tạo ra giá trị cho khách hàng á, all of your business must be creating some value. Chắc chắn là mỗi doanh nghiệp ở đây thì đều tạo ra một cái giá trị nào đó cho khách hàng của mình. Any business here which is not creating a value and customers and everybody are very happy giving you money. Tất cả mọi người đây thì có nghĩa là cũng không hẳn là tạo ra được giá trị như mình mong muốn, nhưng mà kiểu gì thì cũng tạo ra một cái gì đấy và sau đó trao đổi khách hàng, gọi là đem cho mình một số tiền nào đó. Any business which is not creating value? Có cái doanh nghiệp nào đây mà không tạo ra giá trị gì không? We are creating value, right? Tất cả mọi người đều có tạo ra giá trị, đúng không ạ? I will ask you more difficult question later. Tôi sẽ hỏi nhiều câu hỏi khó khăn hơn á. Because it will be very important for us to get closer to customer. Bởi vì rất là quan trọng để chúng ta càng ngày càng tiến gần hơn với khách hàng, tiến gần đến với khách hàng hơn. And we'll take few examples asking you what value are you creating. Và chúng tôi sẽ lấy một vài ví dụ của chính các doanh nghiệp đây xem là cái giá trị gì mình đã tạo ra cho khách hàng của mình. It is the most difficult question. Bởi vì đấy là cái câu hỏi khó khăn nhất. It looks very simple. Trông thì nó đơn giản thật. But when you go deeper into finding out what value am I creating, nhưng mà khi mà mình đi sâu vào cái câu hỏi mà giá trị thật sự là mình đang tạo ra cho khách hàng của mình á, that is the source of getting a competitive advantage. Thì đấy là cái nguồn gốc để mình có thể nhìn được cái lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp của mình. So just keep in your mind answer to that question. Cho nên là cứ tự trả lời câu đấy trong đầu trước đã. In 10 minutes we will talk about that. Trong 10 phút nữa thì mình sẽ bắt đầu nói về cái câu đấy. Because that's a natural question before we talk of customer centricity. Bởi vì đó là một cái câu hỏi rất là bình thường, rất là hiển nhiên trước khi chúng ta nói đến doanh nghiệp hướng tới khách hàng. So look at our business around. Bây giờ mình sẽ nhìn cái công cuộc kinh doanh ở xung quanh chúng ta. And you will notice that the business landscape is changing. Mình nhận ra rằng là bối cảnh kinh doanh đang thay đổi rất là nhanh. So how is the landscape changing? Thì bây giờ cái bối cảnh kinh doanh đấy nó đang thay đổi như thế nào? The first way it is changing is cái cách đầu tiên mà nó đang thay đổi á, more and more service oriented business is coming up than product oriented. Bây giờ ấy là càng nhiều cái doanh nghiệp người ta hướng tới dịch vụ khách hàng hơn là doanh nghiệp người ta chỉ tập trung vào sản phẩm. Thay vì lúc trước là người ta chỉ tập trung vào làm sản phẩm tốt thì bây giờ người ta tập trung vào dịch vụ tốt hơn. So customers are keen in enjoying services but not acquiring products. Có nghĩa bây giờ khách hàng ấy thì ok, sản phẩm thì ở đâu nó cũng kiểu xem nhau, không có khác nhau là mấy, nhưng cái người ta thích hơn ấy là bên nào phục vụ tốt hơn thì người ta đến, người ta thích tận hưởng cái dịch vụ ở cái bên nào tốt hơn. You understand? Bạn hiểu không ạ? Any example you can think of? Có, bạn nghĩ được về cái ví dụ nào không? Many examples. Look at cloud services in the B2B. Bây giờ bạn nhìn những cái dịch vụ điện toán đám mây xem cho doanh nghiệp với doanh nghiệp. 10 years ago, companies were buying IT infrastructure. Lúc trước thì 10 năm trước thì những cái công ty người ta phải mua những cái cơ sở hạ tầng về công nghệ thông tin á. They need IT services. Người ta cần những cái dịch vụ về công nghệ thông tin. Without buying. Nhưng mà bây giờ thì là tức là lúc trước so không cần mua. Now cloud services are available all across. Bây giờ cái dịch vụ điện toán đám mây thì là nó đã gọi là tất cả ở đâu nó cũng có. You want to start your email, you can start in 1 minute. Bây giờ muốn bắt đầu gửi email là 1 phút là gửi xong. Or you want to buy storage, you can buy storage, IT storage easily. Bây giờ là muốn mua thêm dung lượng, là mua thêm được bao nhiêu, bỏ tiền ra mua thêm được mấy trăm GB. You don't have to buy a server.
Mình không cần phải mua server nữa. Instead of buying a car, Uber is there. Thay vì bây giờ mua xe tốn đổ xăng, đổ xe, rồi đậu xe các thứ, bây giờ có Uber, có Grab đi luôn. Instead of buying an office, now you are not only renting, but now the trend is co-offices. You and I are in the same office, although we may be different business. Ở đây ví dụ thay vì bây giờ mua nhà thì thuê nhà, thế xong rồi cùng thuê chung, rồi có dịch vụ thuê lại vân vân. We have to just keep in mind, that's all. Mình phải hiểu được cái bối cảnh nó đang thay đổi như thế, thay vì là nhìn vào sản phẩm, và bây giờ người ta đang tập trung nhiều hơn vào dịch vụ. Next, the industries are losing their definition. Tiếp theo đó là những cái ngành công nghiệp nó đang dần mất đi cái định nghĩa của tự thân của bản thân nó. Look at hotel industry. Bây giờ mình thử nhìn cái ngành công nghiệp khách sạn chẳng hạn. So hotel industry, which used to be just one kind of industry, only just hotels. Có nghĩa là lúc trước khách sạn thì nó chỉ là khách sạn thôi, đúng không? Người ta đến, người ta thuê phòng, người ta ở đấy. So any hotel could create its own supplier, its own customers, its own marketing team. Thì thường khách sạn nào người ta cũng có nhà cung cấp của riêng khách sạn đấy, có khách hàng riêng của mình, có đội ngũ làm marketing riêng cho cái khách sạn đó. You advertise more. Và mình mà quảng cáo nhiều hơn á, You get more customers. thì là có nhiều khách hàng đến ở cái khách sạn của mình hơn. Overnight disappeared. Nhưng mà bây giờ là sao? Biến mất rồi. This concept disappeared. Có nghĩa là bây giờ cái ý tưởng, cái kiểu làm việc như thế nó không còn nữa ấy. You now book the hotel through booking.com. Bây giờ đâu phải là đến hẳn khách sạn đấy xong rồi gọi điện cho khách sạn đấy, mà gọi bây giờ lên booking.com để đặt phòng, mà thậm chí còn tha hồ lựa chọn dựa trên các tiêu chí khác nhau. You don't worry about who has advertised. Mình chả quan tâm là ai quảng cáo gì về cái khách sạn đấy, mà mình cứ lên đấy mình xem thoải mái rồi mình mới chọn. You look at what are the reviews of the customer. Xem là khách sạn này review mấy sao, dịch vụ như nào, nhân viên phòng ốc có sạch sẽ không. The same booking.com through which I can even book a taxi car or even travel or anything else related to. Ví dụ như là booking.com, thậm chí tôi còn có thể book được cả taxi cho cái chuyến bay của mình, vân vân, trong chuyến công tác của mình. Industries are merging to create platforms. Thì bây giờ những cái ngành công nghiệp á, nó đang kết hợp lại, nó đang hòa vào nhau để nó tạo nên những cái nền tảng mới. Which is the largest e-commerce company in Vietnam, like Amazon? Giống như là Amazon chẳng hạn, những cái nền tảng thương mại điện tử ấy. Which is the one? Cái nào của Việt Nam nhỉ? Which one? Vật giá.com à? Vật giá.com. Yes. So let us say Lazada. Ví dụ như Lazada chẳng hạn ha, mình cứ giả sử là như thế đi. Lazada is a platform. Ví dụ Lazada nó là một cái nền tảng chung. So there are multiple suppliers. Như thế thì những cái nền tảng chung như vậy ấy, nó sẽ có những cái nhà cung cấp khác nhau. You can also sell your products through Lazada. Thì các anh chị đây cũng có thể là gửi sản phẩm của mình qua Lazada như là một bên trung gian. And there are multiple customers. Và ở Lazada thì cái tập khách hàng người ta rất là lớn. So in the marketplace, many suppliers, many customers, one platform. Và bây giờ mình thấy là trên thị trường là cùng một cái nền tảng này thôi, nhưng có rất nhiều nhà cung cấp khác nhau và rất nhiều những khách hàng khác nhau thông qua một cái nền tảng đó. Customers are coming. Bây giờ khách hàng người ta đến cái nền tảng này để người ta mua hàng. You are competing with everybody. Thì bây giờ không phải là mình cạnh tranh với lại một ngành hàng nữa, mà mình cạnh tranh với tất cả mọi người luôn. So suddenly the industries have lost their meaning. Cho nên thình lình là tự nhiên cái nền công nghiệp nó mất đi cái ý nghĩa của chính cái ngành đấy. Customer came on Lazada to buy a $1,000 Canon digital SLR camera. Ví dụ như là khách hàng lên Lazada để mua một cái máy ảnh camera SLR trị giá $1,000 chẳng hạn. He saw a small online advertisement saying birthday. Ví dụ như là sau lúc đấy mua xong thì thấy một cái quảng cáo về cái gì sinh nhật gì đấy. He thought. Thì anh ấy bắt đầu nghĩ là suddenly that my wife's birthday is here this month. Tháng này là sinh nhật vợ mình chẳng hạn. He decided that he was thinking of presenting to his wife iPhone X. Ví dụ như là lúc đấy anh ấy quyết định là hay là mua iPhone X tặng vợ ha. iPhone X is also exactly $1,000. Và iPhone X thì bây giờ nó lại cũng $1,000. Thì bây giờ cái máy ảnh anh muốn mua cũng $1,000. He moved to buy iPhone X. Thế cuối cùng là chả mua máy ảnh Canon nữa, bây giờ chuyển sang mua hẳn cái iPhone X tặng vợ luôn. Suddenly if somebody asks you who is Canon competitor. Thế bây giờ tự nhiên có người hỏi là thế đối thủ của Canon là ai?
You may say Nikon, Sony, Bạn có thể nói là Nikon, là Sony. but that's not the case. Nhưng mà ví dụ như cái trường hợp vừa rồi anh ấy mà quyết định mua cái iPhone X đấy thì nó đâu phải là đối thủ là Nikon, là Sony nữa. So the definition of competition changed. Cho nên là chính cái định nghĩa của cái sự cạnh tranh nó cũng đã thay đổi ở cái bối cảnh kinh doanh ở thời điểm hiện tại. So that is the other thing that I will discuss after value. Và đấy là cái thứ mà tôi sẽ thảo luận sau cái phần giá trị. So please start thinking about who is your competitor. Cho nên bạn hãy bắt đầu nghĩ trong đầu mình xem là ai là những cái bên đối thủ cạnh tranh của doanh nghiệp của mình. The third area in which it is changing is old generations are moving to younger generations. Thêm một cái bối cảnh kinh doanh thay đổi nữa, đó là ngày xưa thì là cái thế hệ già hơn làm việc, còn bây giờ là cái thế hệ mới trẻ hơn. New generation means not only new kinds of customer, thế hệ mới trẻ hơn thì không có nghĩa rằng là chỉ là khách hàng mới, but new kind of workplaces. mà là khách hàng mới bây giờ cũng trẻ trung năng động, rồi kể cả lực lượng lao động, nhân viên họ cũng rất là trẻ trung năng động. So like a new culture in the company. Nó giống như là cái văn hóa mới ở trong những cái doanh nghiệp thời điểm hiện tại, nó cũng rất là khác so với cái cách làm việc kiểu ngày xưa. So therefore, this is the background we have to keep in mind. Đấy là cái nền tảng như thế này thì mình phải. And this is the reason why the flight is always shaking. Đấy là lý do vì sao mà chuyến bay thì lúc mà cất cánh nó luôn luôn là nó gọi là hơi rung một chút. Okay. Now we come to the main core of our discussion. Bây giờ mình đã đến cái phần gọi là cốt lõi nhất của cái cuộc nói chuyện khó khăn này. So if this is the situation that I just told you, thì ví dụ như đấy là cái tình huống mà tôi vừa nói với bạn á. Then how many of you are thinking that within next 1 year or 2 years we must start changing? Thì bao nhiêu anh chị ở đây bắt đầu nghĩ rằng là trong 1-2 năm tới mình đã phải là bắt đầu thay đổi rồi? So how many of you think that your organization or if you are a leader, your company must start thinking of changing? Thì bao nhiêu anh chị chủ doanh nghiệp ở đây bắt đầu nghĩ rằng là trong 1-2 năm tới bắt đầu mình đã phải thay đổi rồi? Nếu anh chị giơ tay lên, nếu anh chị nghĩ rằng mình cần phải thay đổi Almost everybody. ở đấy hầu hết tất cả mọi người đều nghĩ như vậy, đúng không ạ? So which part do you think we have to change? What is your priority of change? Thế thì cụ thể bây giờ cái ưu tiên số 1 thay đổi của mình là thay đổi cái gì? Cần thay đổi cái gì? Biết là cần thay đổi, nhưng thay đổi cái gì? Anything that comes to your mind, which area are you thinking of Mình changing? nghĩ rằng là cái khía cạnh nào cần phải thay đổi? Maybe you have not started, but at least in your mind. Có thể là ít nhất là mình chưa biết là cần thay đổi bắt đầu từ đâu, nhưng mà ít nhất là mình biết nó là cái gì. Which area are you thinking? Anh nghĩ là khía cạnh nào mà doanh nghiệp của anh cần phải thay đổi ạ? Yeah. Anh cứ nói đi ạ. Mới mẻ hơn nữa, không phải là doanh nghiệp cạnh tranh, là doanh nghiệp đối thủ, mà mình làm thêm một cái gì khác ngoài cái doanh nghiệp của mình. Làm khác cái cách truyền thống hiện tại anh đang làm đúng không? So every part, everything that you do in the organization, you are thinking that we must redesign. Thế nếu như mà anh nói như vậy thì có nghĩa là tất cả những cái phần trong doanh nghiệp của anh thì nó đều cần thiết kế lại và làm khác đi, đúng không ạ? Yeah, because if we keep doing the same thing, we will keep the same speed of growth. We cannot, skyrocket. Absolutely, agree. Yeah. Rồi, tôi đồng ý với anh ạ. But you may still like to prioritize. Nhưng mà nói như thế thì nó khá là chung chung, mình có thể cần phải ưu tiên xem là cụ thể khía cạnh nào mình cần thay đổi. And you may like to say, okay, maybe 1, 2, 3 are the first thing that we will change. 5, 6, 7, maybe after 6 months we will think of changing. Ví dụ như là mình sẽ có 1, 2, 3 phòng ban này chẳng hạn, mình bảo cần thay đổi nhân sự trước, hay là tài chính trước, hay cái gì trước, hay là ví dụ về sản xuất hay quy trình 5-6 tháng sau mình thay đổi chẳng hạn. Tức là nó luôn luôn phải có ưu tiên chứ không phải một lúc mình có thể làm được tất cả mọi thứ. So why are we not able to change? If we know what we want, we have to change. Thế thì tại sao mình lại không có khả năng thay đổi nếu như mà mình biết là mình cần phải thay đổi? What is the difficulty in changing? Thế cái khó khăn ở trong cái chuyện thay đổi là gì ạ? What do you think? What is the difficulty in changing? Anh nghĩ là khó khăn trong cái chuyện thay đổi là gì ạ? We do not dare to do it. Yeah, there is a risk, absolutely. Đương nhiên có cái rủi ro nên mình không dám làm.
We are always fearful. You know, we have limited capabilities. Yeah, because there are limited capabilities. Vì khả năng hạn chế. You know, transforming people is the most important thing. Particularly when it comes to people transformation. Vâng, đương nhiên rồi thay đổi con người là quan trọng nhất và cũng là khó khăn nhất. So that's why they say that the first step for any transformation. Đấy là lý do vì sao mà họ luôn còn nói là cái bước đầu tiên cho bất kể cái sự thay đổi hay chuyển hóa nào ấy. It's not transformation. Nó không phải là sự chuyển hóa. But what is called creating a winning aspiration. Thế cái mà chúng ta gọi là tạo ra một cái khao khát chiến thắng, tạo ra một cái mong muốn chiến thắng. What is a winning aspiration? Một cái khao khát chiến thắng là gì ạ? Winning aspiration is the golden star that you see in the sky. Cái khao khát chiến thắng ấy nó giống như là một cái ngôi sao màu vàng sáng chói rực rỡ ở trên bầu trời mà mình có thể nhìn thấy. It's like a dream. Nó giống như một giấc mơ ấy, nó không phải mục tiêu, nó là giấc mơ ấy, kiểu như vậy. It is always glittering. Nó luôn luôn lấp lánh, nhấp nhánh, óng ánh. It's quite far. Tức là nó rất là xa vời. But it's shining. Nhưng mà nó cứ tỏa sáng như thế. That's called a winning aspiration. Thì đấy gọi là một cái khao khát chiến thắng. So if you say my aspiration or my desire, ví dụ bạn nói là cái khao khát của tôi hay là cái mong muốn của doanh nghiệp của tôi is to make my organization profitable. Là khiến cho doanh nghiệp của tôi kiếm được thật nhiều lợi nhuận chẳng hạn. It is a good aspiration, good desire. Thực ra như thế thì nghe nó cũng có vẻ là hay. But when it creates a huge amount of energy within the company, nhưng mà nó sẽ có tạo ra một cái năng lượng lớn cho toàn bộ tập thể nhân viên công ty hay không, khi mình nói nghe nó kiểu mơ hồ như vậy. Like a star, giống như là một ngôi sao ấy. Winning aspiration is something that you are always pursuing but still not able to catch. Có nghĩa là ngôi sao khao khát chiến thắng như kiểu là mình luôn luôn mình cố gắng để mình đạt được cái đó nhưng không bao giờ chạm tới được. Mình luôn luôn hướng đến nhưng không bao giờ tận chạm tới được, kiểu như vậy. I have seen successful companies Tôi đã chứng kiến những cái công ty thành công á, creating winning aspiration, người ta tạo ra những cái khao khát chiến thắng which binds and unifies everybody in the team. có nghĩa là nó sẽ giúp cho tất cả mọi người trong đội ngũ trong công ty có thể kết nối được với nhau và đồng lòng đồng sức. It doesn't have a number, no target. Lúc cái khao khát chiến thắng ấy thì nó không phải là mục tiêu, nó không phải là một con số cụ thể, nó không phải như vậy, cho nên mình đừng có nhầm lẫn. You know which is the world's most valued company? Bạn có biết là cái công ty nào là công ty giá trị lớn nhất thế giới không? Most valued company in the stock exchange, highest value. If you have that money, you can buy that company. Ở trên sàn chứng khoán ấy, nếu mà bạn có được cái số tiền đấy, bạn sẽ mua được công ty đấy. Bạn có biết công ty nào có giá trị là cao nhất không? Which one? Apple. Apple. Can you guess how much is the valuation? Là anh đoán được là giá trị của công ty là bao nhiêu không? It's a $900 billion. 900 tỷ đô. $900 billion. 900 tỷ đô la Mỹ. More than 4.5 times of Vietnam economy. 400 times. More than 4.5, 4.5. 4.5, sorry. Tức là nó khoảng gấp khoảng 4.5 lần GDP của Việt Nam. It's quite large. Như thế là rất là lớn đúng không? Chỉ có một công ty thôi mà GDP gấp mấy lần cả một quốc gia. Do you think Steve Jobs put a winning aspiration to become world's most valuable company by 2017? Các bạn có nghĩ rằng là Steve Jobs đã đặt ra cái khao khát chiến thắng là công ty của mình trở thành một cái công ty mà có giá trị lớn nhất vào năm 2017 không? Các bạn có nghĩ là ông ấy đặt ra như thế không? It is the most profitable. Đương nhiên là nó tạo ra một cái lợi nhuận kinh khủng khiếp rồi. The profit of Apple last year, lợi nhuận của Apple vào năm ngoái á, $45 billion. 45 tỷ đô. But he never put that as his winning aspiration. Nhưng mà không bao giờ ông ấy đặt cái điều đó trở thành một cái khao khát chiến thắng cả. Winning aspiration was Cái khao khát chiến thắng của ông ấy đã là to become world's most innovative company. Là muốn trở thành một công ty mà mang tính đổi mới nhiều nhất thế giới. When he told his staff, và khi mà ông ấy nói cho nhân viên của mình, nói cho đội ngũ của mình, I want to be with you and you are with me to create Apple to be most innovative company.
Tôi muốn cùng các bạn và các bạn cùng với tôi tạo nên một công ty mà mang tính đổi mới cách mạng, gọi là mang tính tiên phong trên toàn cầu, kiểu như vậy. Can you imagine how much energy it created? Thì bạn có hình dung được là cái năng lượng mà ông ấy đã tạo ra trong cái đội ngũ của mình không ạ? First step of transformation. Đấy là bước đầu tiên của chuyển hóa, của thay đổi, chứ không phải là đặt ra mục tiêu hay gì đâu. It doesn't matter. You may be a small company. Không sao cả, kể cả công ty của bạn có nhỏ cỡ nào đi chăng nữa nhưng vẫn cần phải có cái phần này. Becoming Ho Chi Minh City's most convenient customer service company. Ví dụ như mình trở thành một cái công ty có cái dịch vụ khách hàng tiện lợi nhất ở thành phố Hồ Chí Minh, nó cũng là một cái khao khát chứ. Becoming Vietnam's most lovable company for staff to work. Ví dụ như trở thành một cái công ty mà quan tâm đến nhân viên nhiều nhất ở Việt Nam thì cũng là một cái khao khát chiến thắng chứ. These are called winning aspirations. Đấy gọi là cái khao khát, cái mong mỏi, cái ước mong của cái doanh nghiệp đấy, của cái chủ doanh nghiệp đó. Create a golden star. Đấy tạo ra một cái ngôi sao vàng sáng chói như vậy. Second step for transformation. Cái bước thứ hai để mình có thể chuyển hóa hay là thay đổi được ạ. Now that you have got your all staff highly motivated. Đấy, bây giờ tất cả nó phải bắt đầu từ mong muốn trước thì mọi người mới có động lực, đúng không ạ? Pursuing the winning aspiration. Đấy, nhưng mà chỉ có khao khát thôi thì chưa đủ. But dreams don't create reality. Nhưng mà giấc mơ thì mãi mãi một màu xanh xám, đúng không ạ? You need a business force. Mà mình cần cái nguồn lực kinh doanh của mình, nguồn lực mà mình làm thật ý. It's like an engine. Mà lúc đấy là cái động cơ thật của mình ấy, nó mới chạy được. And the business force is what value you're creating for the customer. Lúc đấy thì mình phải nhìn và xem là cái giá trị nào mình đang tạo ra cho khách hàng của mình. Yesterday I met in Hanoi a lady who is running lady purse business. Hôm qua là tôi gặp một cái chị ở Hà Nội, chị bán túi xách nữ, túi xách ví nữ các thứ. When I asked her what is your business force, Thì khi tôi hỏi là cái nguồn lực kinh doanh của chị là gì, I was impressed. thì lúc đấy tôi cảm thấy rất là ngạc nhiên. I thought she will say creating the most innovative or most designer or wide variety of purses. Tôi nghĩ là lúc đấy là chị nói rằng là tạo ra những cái túi xách mà nó mang tính đổi mới nhiều nhất cơ, hay là mang tính sáng tạo về thiết kế cơ. She told me her winning aspiration is to become Hanoi's, I think she said Vietnam's, Hanoi or Vietnam's best customer service company in lady purses. Chị nói rằng là cái khao khát của chị là muốn trở thành một cái doanh nghiệp mà đem đến cái dịch vụ chăm sóc khách hàng tốt nhất về gọi là túi xách ví nữ. And therefore her business force Và chính vì thế cái nguồn lực kinh doanh, tức là cái mà thúc đẩy chị đi, cái lực mà đẩy chị đi á, is not only just creating good design, nó không chỉ là tạo ra những cái thiết kế túi đẹp, but also creating a strong customer service system. mà là tạo ra cả một cái hệ thống chăm sóc khách hàng rất là bài bản. Business force is something that gives you competitive advantage. Có nghĩa là cái nguồn lực kinh doanh ấy là thứ mà nó có thể đem lại cho mình một cái lợi thế cạnh tranh cho cái doanh nghiệp của mình. The third thing that you do as a business leader, Và cái thứ ba ấy, cái chủ doanh nghiệp phải làm được á. now that you have got a winning aspiration and you have got, you know very clearly what business force is there which is going to pull your company forward. Mình biết được cái khao khát chiến thắng của mình và biết được cái lực nào nó đang đẩy cái doanh nghiệp của mình đi lên phía trước ấy. Now the third thing is you have to make difficult thing, which is make choices. Bước thứ ba là cái bước khá là khó khăn, là mình đưa ra những cái lựa chọn mang tính chiến lược. This is leaders' most important and challenging role. Đây là cái con đường khó khăn nhất và thử thách nhất của chủ doanh nghiệp. As a business leader in the international global corporate world, Tức là chủ doanh nghiệp của những cái doanh nghiệp mà đã quốc tế mang tầm thế giới á, there are hundreds of choices, decisions that I had to choose. thì có thực ra là tôi đã phải điều hành những cái tập đoàn đa quốc gia như vậy, thì nó bao gồm rất nhiều những cái lựa chọn, có thể hàng trăm những cái lựa chọn. It is like a pilot choosing about his flight. Nó giống như là một cái người phi công mà đang ngồi ở trên máy bay điều khiển, cái dựa trước cái bảng điều khiển nó khoảng 2.000 nút, hơn 2.000 nút điều khiển trước mặt á. We have to learn as leaders the skill of making choices. Và nếu mà đã là chủ doanh nghiệp thì kiểu gì cũng phải học cái kỹ năng để đưa ra những cái lựa chọn cho doanh nghiệp của mình. Kodak leader made a wrong choice of not going for digital photography.
Và cái lãnh đạo doanh nghiệp của Kodak đã rất là sai lầm khi mà không lựa chọn để quyết định chọn cái ngành công nghiệp chụp ảnh kỹ thuật số. Not Kodak staff. Không phải là nhân viên Kodak nhân viên thì họ chỉ làm theo lãnh đạo thôi. In 2007, Nokia leaders decided not to go for smartphones when Apple was launched. 2007 thì lãnh đạo của Nokia đã quyết định không có chọn smartphone, chọn điện thoại thông minh khi mà lúc đấy Apple đã ra đời, ra mắt. The rest is history. Và đấy nó đã trở thành lịch sử rồi. Making choices is a very, very difficult but most important decision of a pilot. Ra quyết định những cái lựa chọn là thực sự rất khó khăn, nhưng mà nó là quan trọng nhất của một người phi công hay người đầu tàu doanh nghiệp của mình. But transformations don't happen with these three steps. Nhưng mà chuyển hóa hay là thay đổi thì nó không thể nào mà nó chỉ xảy ra ở 3 cái bước như mà tôi vừa nói được. So the last most difficult step Và cái bước khó khăn cuối cùng is building capabilities. Là bạn phải xây dựng nên được những cái năng lực mới cho doanh nghiệp của mình. And building new capabilities. Tức là xây dựng những cái năng lực mới cho doanh nghiệp để có thể tiếp quản được những cái sự thay đổi. So we will talk about what new capabilities we have to build. Và mình sẽ nói về một cái năng lực nào mình cần phải xây dựng. And unless we build capabilities, choices of business forces are not going to make us successful. Trừ khi là mình có thể xây dựng được cái năng lực mới cho doanh nghiệp, chứ còn nếu không thì nghe những cái lựa chọn hay là những cái nguồn lực của doanh nghiệp của mình nó chả có ý nghĩa gì hết. So we will study about winning capabilities. Và mình cũng sẽ nói về cái khao khát chiến thắng. But as of now, và bây giờ because the time is short, bởi vì thời gian thì nó rất là có hạn thôi, we have to move into the most important winning aspiration. Mình sẽ phải đến cái phần quan trọng nhất của cái phần khao khát chiến thắng. And let us say each one of you has taken a winning aspiration. Và giả sử như là mỗi chủ doanh nghiệp ở đây đều đã nghĩ về khao khát chiến thắng của doanh nghiệp của mình rồi. Ho Chi Minh City's most customer-centric company. Giả sử khao khát của doanh nghiệp của mình là muốn trở thành một cái doanh nghiệp mà hướng tới khách hàng tốt nhất thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn. Each one of you. Mỗi một người ở đây ví dụ vậy. That is the main theme of today's discussion. Thì đó là cái chủ đề chính của cái cuộc thảo luận ngày hôm nay. So even if you don't take this as your winning aspiration, Thậm chí kể cả đây nó không phải là cái khao khát của cái công ty của bạn, của doanh nghiệp của bạn. at least today, when you go to sleep, Thì ít nhất ngày hôm nay khi mà về bạn đi ngủ sleep with this winning thì aspiration. bạn cũng ngủ với lại cái khao khát này của doanh nghiệp của mình, khao khát để mình biết được là doanh nghiệp mình đang đi đâu. Because this is an important golden star anyway. Bởi vì dù sao đi nữa thì đây là một cái ngôi sao vàng quan trọng nhất. When you put your customers at the center of your business, Khi mà bạn đặt khách hàng vào thành trọng tâm của cái ngành kinh doanh của mình, của doanh nghiệp của mình, bạn lấy khách hàng làm trọng tâm, you begin to become customer-centric. thì lúc đấy bạn mới có thể khiến mọi thứ xoay quanh khách hàng được. When I ask business leaders about the current challenges, Khi mà tôi hỏi những chủ doanh nghiệp về những cái thách thức ở thời điểm hiện tại most of them of course feel either sales is a challenge or growth is a challenge. Có nhiều người ta cảm thấy là bán hàng đang là vấn đề, hay là cái việc tăng trưởng kinh doanh đang là vấn đề, Or profits is a challenge. hay là cái việc kiếm lợi nhuận cho doanh nghiệp đang là vấn đề, Or people is a challenge. hay là con người trong công ty là vấn đề, Change management is a challenge. hay là quản lý sự thay đổi nó cũng là vấn đề. But I feel Nhưng tôi the biggest challenge for most companies, cảm thấy cái thách thức lớn nhất cho hầu hết doanh nghiệp, how to get a customer. how to what? How to get a customer. Get, tức là làm thế nào để có được khách hàng, How to get a customer. làm thế nào để có được thêm khách hàng mới, How to keep the customer. làm thế nào để giữ chân khách hàng cũ, How to make the customer love you. làm thế nào để khiến khách hàng yêu quý bạn, How to make the customer your ambassador. làm thế nào để khiến khách hàng trở thành đại sứ thương hiệu cho bạn luôn. It is like Apple. Nó giống như là Apple Apple doesn't have to do any advertising. Apple có quảng cáo cái gì đâu, người ta cứ lao đầu vào mua iPhone đấy chứ. All Apple owners are doing their advertising. Đấy, Apple đâu, tất cả những người dùng ấy tự làm marketing hết cho Apple. So when we are looking at becoming a customer-centric company, Cho nên khi mà mình đã bắt đầu gọi cái doanh nghiệp của mình là doanh nghiệp xoay quanh khách hàng, suddenly our mindset changes thì dần dần cái tư duy của mình nó cũng phải thay đổi. from growth or profit or finance or people Từ cái chuyện là tăng trưởng rồi là lợi nhuận hay là con người,
to how do I make my customers happy and how do I create customers. Sang cái chuyện là làm thế nào để tôi khiến cho khách hàng của mình cảm thấy hài lòng, sung sướng, và làm thế nào để có được thêm khách hàng. In many global seminars, Trong rất là nhiều những cái hội thảo quốc tế á, experts will tell you thì chuyên gia người ta sẽ nói với bạn á, that all the things that we talk about, rằng tất cả những thứ mà chúng ta nói về, from growth to profit to market share, từ thị phần này rồi lợi nhuận này rồi tăng trưởng kinh doanh, are the outcomes. nó là kết quả, They are the result nó là kết quả ấy, of what you do kết quả của cái việc bạn làm to your customer. cho khách hàng của mình. That's it. Thế thôi. If our value that we create is not strong, Nếu như mà cái giá trị cho khách hàng mình tạo ra mà không có đủ mạnh, if our competitive advantage is weak, nếu như mà cái lợi thế cạnh tranh của mình yếu ấy, if we are not living with the customer, nếu mình không đang sống or cùng với khách hàng, if we are not living in the customer mind, hoặc mình không có xâm nhập được vào tâm trí của khách hàng, these outcomes will naturally not happen. thì chắc chắn là mấy cái kết quả kia rồi về tăng trưởng, về lợi nhuận các thứ làm sao mà nó có thể tốt được. So definition of business Cho nên cái định nghĩa về kinh doanh ấy cannot start without customer. không thể nào bắt đầu mà lại thiếu đi cái phần là về khách hàng là khởi điểm được. But this is an irony, or this is an unfortunate part. Cho nên là đây nó thực ra là một cái con đường. In all company board management, Tất cả những cái doanh nghiệp, we have many agenda of discussion. thực ra là mình có hẳn một cái khung để mình thảo luận về cái vấn đề quản lý cái việc này. Many discussions are on how much the company grew, what is our market share, what is our profit. Rồi nhiều khi người ta cứ nói quá nhiều về tăng trưởng kinh doanh, rồi thị phần, rồi lợi nhuận. How much did the customer love for you increase is not discussed. Nhưng mà người ta lại chả nói gì xem là khách hàng có yêu mến công ty của mình hay không, yêu mến dịch vụ của mình hay không, người ta đo lường được cái chuyện đó hay không, thì chả thảo luận thì chả nói năng gì đến cái chuyện đấy hết. You are yourself customers. Sorry. All of you are customers. Tất cả các anh chị đây thực ra cũng là khách hàng, nói về mình đi sử dụng dịch vụ hay sản phẩm của những bên khác thì mình cũng chính bản thân mình là khách hàng. You fly airlines. Mình đi những cái hãng hàng không khác nhau. You take taxis. Rồi đi những cái hãng taxi khác nhau. You go to hotel, you buy a smartphone. Mua điện thoại thông minh, rồi là cũng nghỉ chân tại những khách sạn khác nhau. You like some store, you don't like some store. Rồi nhiều khi vào hàng này thích, vào hàng kia không thích. You like some online site, you don't like some online site. Có nhiều khi vào cái trang web này mua hàng thấy ổn hơn vào trang web kia không thích. Similarly, your customers are doing that to you. Thì cái điều tương tự khách hàng của chính các anh chị cũng đang làm điều như thế với cái doanh nghiệp của mình. So therefore, they say the golden rule for customer centricity Cho nên người ta nói là cái quy tắc vàng cho doanh nghiệp hướng tới khách hàng á, is to act like your customer. là mình phải hành động được như khách hàng của mình, tức là phải đóng vai được như khách hàng của mình. You see, there is an important part here, which is called in your company. Ở đây có cái phần rất là quan trọng cho công ty của bạn. It is called a management mindset. Nó gọi là cái tư duy quản lý. And this management mindset from a customer standpoint. Tư duy quản lý nhưng mà nhìn từ góc độ của khách hàng. How much are we internally focused? Có nghĩa là chúng ta tập trung vào bên trong nhiều như thế nào. And how much we are externally focused. Và chúng ta tập trung ra bên ngoài nhiều như thế nào. So I'm not an academician or a teacher. Đương nhiên thì không phải là một cái dân học thuật hay là giáo viên gì ở đây cả, tôi không phải giảng viên nhá. If I was an author of a book, Customer Centricity, Nếu như mà tôi là một tác giả của cuốn sách là doanh nghiệp hướng tới khách hàng ấy, I would have said nothing matters except the customer. thì tôi có thể là đã nói kiểu sách vở kiểu là chả có cái gì quan trọng bằng cái chuyện là tập trung vào khách hàng quan trọng nhất. But I'm like you, a business leader. Không, nhưng tôi không phải là giảng viên như vậy, tôi cũng là lãnh đạo doanh nghiệp giống như các anh chị. So we have to create a balance. Cho nên mình cũng phải tạo ra một cái sự cân bằng nhất định. What balance you want to create up to you. Thì cân bằng theo kiểu như thế nào, với cái tỷ lệ như nào thì là tùy thuộc vào các anh chị thôi. Let me give you two examples. Thì tôi cho các anh chị hai ví dụ như sau. This is an example of Singapore Airlines. Đây là ví dụ của hãng không Singapore Airlines. They were about 3 or 4 years ago.
their management was planning and designing a good business class seats. Lúc đấy là khoảng 3-4 năm trước thì họ đang phải thiết kế cái cái giường nằm cho cái hạng thương gia. So the management designed and discussed and took a feedback. Lúc đấy thì họ cũng thiết kế lại cái giường nằm này, sau đấy thì cũng lấy phản hồi của đội ngũ các kiểu. So customer came, sat Và khách hàng đến ngồi lên in their office, ngồi trong văn phòng, gave some feedback. xong cũng gọi là phản hồi lại. Some lower staff traveled. Và sau đó thì cũng nhân viên cũng có thể là đi máy bay xong cũng ngồi trên cái máy bay của hãng của mình, Gave the feedback. và cũng phản hồi lại. So before finally approving the design, Tức là trước khi mà người ta gọi là duyệt cái thiết kế để người ta sản xuất theo cái số lượng lớn ấy, CEO sent a mail to 11 of the top management directors. Lúc đấy thì cái ông giám đốc điều hành, ông ấy mới lôi tất cả 11 cái người quản lý cấp cao nhất của hãng hàng không này đi, Inviting all 11 of them to a meeting in a hotel resort. mời tất cả 11 cái người quản lý cấp cao này đến một cái khách sạn, đến một cái khu nghỉ dưỡng rất là đẹp. He called the hotel Và ông ấy gọi điện cho cái khách sạn này and requested the general manager và ông ấy liên hệ với lại cái người quản lý của khách sạn đấy to book 11 rooms để đặt 11 phòng cho 11 cái người quản lý của cái hãng hàng không Singapore đó. without the beds. Đặt phòng nhưng mà bảo là bỏ hết giường ra, không tức là phòng không có giường, Beds were removed. bỏ hết giường. And instead of beds, these business class seats were fixed. Thay vì là giường để ngủ ấy, thì bây giờ là sẽ cho những cái giường nằm nằm hạng thương gia này cho vào những cái phòng khách sạn đấy và bỏ hết giường của khách sạn đi. And we're talking about top management. Đây tôi đang nói về quản lý cấp cao của hãng hàng không đấy nha. So just imagine, no? Vice President, Executive Vice President, COO, checking in, taking the key of the room, opening the room, no bed. Đấy, bây giờ bạn hình dung đi cũng rồi, quản lý cấp cao của Singapore Airlines vào phòng khách sạn không có giường. For 3 nights, Thì họ phải ở đấy là 3 đêm, ở trong cái phòng của mình là 3 đêm với lại cái giường nằm hạng thương gia này. they had no option but to sleep on those seats. Có nghĩa là họ không có lựa chọn nào khác ngoài cái chuyện là phải nằm trên cái ghế hạng thương gia theo cái thiết kế theo cái thiết kế mới mà công ty đang tạo ra cho khách hàng của mình. In the morning when they met, Thì lúc mà buổi sáng ấy mấy người quản lý gặp nhau á, 11 người đấy, they were talking. Somebody was saying, "I couldn't sleep even for 1 minute." ôi anh từ đêm qua cả đêm em không ngủ được tí nào luôn, anh thức trắng đêm. Somebody was saying, "I got up 4 times." Thế xong có lần bảo tôi cũng chợp mắt được vài lần, Somebody said it is too narrow. nhưng mà bảo là chật quá. One guy said, "When I turned, my knee hit it 4 times." Và lúc mà em quay một cái là đầu gối nó gục ngay vào cái thành giường. And 3 days, there was no other discussion except their experience. Có nghĩa là trong 3 ngày không còn một cái lời thảo luận nào ngoài những cái sự phàn nàn của những cái người quản lý này. And on the last day, CEO said, "Let's go and play golf." Thì đến ngày cuối cùng thì cái ông giám đốc điều hành mới bảo là thôi đi chơi golf đi. In 3 days, we all have learned Thì trong 3 ngày đấy thì tất cả mọi người đã đều học được rằng là what the feedback from our team would have made us 2 years learning. có nghĩa là như kiểu là những cái phản hồi của những cái người quản lý cấp cao đấy nó đáng giá như kiểu 2 năm học hỏi của họ vậy. This is the story of living like your customer. Đây là cái câu chuyện của cái việc là sống như khách hàng của mình, đặt địa vị mình là khách hàng và trải nghiệm chính cái sản phẩm và cái dịch vụ của mình. And this is called external focus. Ở đấy cái này người ta gọi là tập trung vào bên ngoài, thì nó là như vậy. And then there is another story. Thì còn một cái câu chuyện khác nữa. And this is a story very recent. Thực ra câu chuyện này cũng khá là gần đây mà. Some of you may have read it. Có thể mọi người đọc rồi. Very recent, just 2 months ago. Chắc khoảng 2 tháng trước nhỉ. This is the gentleman whose name is Oscar Munoz, CEO of United Airlines. Đây là Oscar Munoz, giám đốc điều hành của hãng hàng không Mỹ, Hoa Kỳ. He was traveling with his wife and 3 children. Và ông ấy đang đi máy bay cùng với lại vợ và 3 con của mình. Which airline? Hãng hàng không nào ạ? Obviously United. Rõ ràng là hãng hàng không Hoa Kỳ. Which class? Như thế thì là bay hạng nào ạ? Obviously first class. Rõ ràng là hạng nhất rồi. So he had 5 seats. Như thế thì là có 5 ghế đúng không? Vợ với lại 3 con. The flight did not take off because of weather. Because of Weather. yes. Máy bay chưa thể cất cánh được là bởi vì lý do về thời tiết xấu.
So it came back to the gate. Thì sau đấy thì ông ấy đi ra, quay trở lại cửa. So he got off and he decided to go somewhere else. Và ông ấy quyết định là đi xuống và đi chỗ khác. So these 5 seats in the first class were given to other 5 customers. Thì 5 cái ghế mà ông ấy đặt cho mình và gia đình của mình lúc đấy sẽ được đưa cho 5 người khác. For 2 hours, the flight kept waiting, and then it went for another takeoff. 2 hours. After 2 hours, Yes. they cleared the flight for a takeoff. Tức là sau 2 giờ thì cái máy bay đến người ta có thể cất cánh được. Just 10 minutes before the flight, the chairman, the CEO came back with his family. Có nghĩa là trước 10 phút cái giờ cất cánh thì ông này cùng với gia đình của ông ấy lại quay trở lại cái máy bay đấy. Because the other flight also had not taken off. Bởi vì là cái máy bay kia thì thời tiết là thời tiết chung nên là máy bay kia nó cũng không thể cất cánh được. Now there is a challenge. Thì bây giờ là đã vào đi rồi thì nhường chỗ rồi đúng không? So you are the staff of United Airlines. Thì bây giờ mình là nhân viên của hãng hàng không Hoa Kỳ. And here is the CEO. Và ông này thì là giám đốc điều hành. Along with my wife and 3 children. Với vợ của ông ấy và 3 người con của ông ấy. And I am now with you saying, listen, now I have decided to take the same flight. Và bảo là thôi bây giờ tôi lại bay cái chuyến mà tôi đã quyết định bay cái chuyến lúc đầu. So can you quickly arrange 5 seats? Bảo ok bây giờ cho 5 ghế như lúc đầu đi. What will you do? Thế mình làm gì? The flight was full. Bây giờ là máy bay hết chỗ rồi, làm gì? So they went to those 5 customers. Thì người ta đến gặp 5 cái người khách mà người ta nhường chỗ lúc đầu á. And told them that can you please vacate the seats. Bảo là 5 người có thể nhường lại chỗ được không? We will try and put you into economy. Sẽ cho 5 người này kiểu vào cái hạng phổ thông cũng được. Obviously a first class customer will not like it. Rõ ràng là nếu mà bạn đã bay hạng nhất rồi còn trên cái hạng thương gia thì chắc chắn bạn sẽ không thích cái này rồi, mà bây giờ lại phải bị đẩy xuống hạng phổ thông. So that they gave them some price. Có nghĩa là như kiểu là cho họ price. You will go free first of all. Như kiểu là đi miễn phí hay gì đấy để gọi là bù trừ lại á. Plus we will give you a free first class ticket anytime during the year you can use it. Xong rồi bảo là thôi bù trừ thêm là sẽ tặng cho một cái vé hạng nhất đi nghỉ mát gì đấy trong năm nay chẳng hạn, thêm cái chuyến nào đấy sau đó. 4 of them agreed. Thì 4 người đồng ý. 5th did not. Người thứ 5 không đồng ý. They requested him, he refused. Và người thứ 5 không đồng ý và người ta từ chối thôi. This is what they did to him. Đây là cái điều mà họ đã làm với cái người đó này. On 13th of April 2017, they pulled him out of the first class. Và ngày 13 tháng 4 năm 2017, người ta đã kéo ông này ra khỏi hạng máy bay hạng nhất. Is this customer centricity? Đây có phải là gọi là doanh nghiệp hướng tới khách hàng không? Do you think if Amazon Jeff Bezos, you know Amazon, his chairman is famous for customer centricity. Các bạn biết Bezos không ạ? Ông ấy rất là nổi tiếng cho cái doanh nghiệp hướng tới khách hàng ạ. Do you think if he calls his staff saying that, do you have a stock of iPhone X? What? Do you have the stock of iPhone X? Ông hỏi là bây giờ bạn có theo dõi của tình hình iPhone X không? And I'm the staff and I say, yes sir, let me check. And I check and I said, yeah, one stock is there. Bảo vâng ạ, em nhân viên này em có stock, tức là em có theo dõi đấy ạ. And he says, okay, actually I wanted it. Can you please put the system and get it? Bảo ok, bây giờ tôi muốn một cái có thể mang lên cho tôi được hay không? And just at that instant, the customer, you, tức là lúc đấy là các anh chị là cái người mà chăm sóc khách hàng á, went into the system and actually bought it. có nghĩa là đi đến cái hệ thống đấy xong rồi mua một cái thật. So what do you think Jeff Bezos will do? Or what do you think his staff like me will do? Thì các anh chị nghĩ là Jeff Bezos sẽ làm gì, hay là giống như nhân viên của tôi sẽ làm gì ạ? Knowing Jeff Bezos, Biết cái chuyện là Jeff Bezos, he will never ever ask his staff to do this. ông ấy sẽ không bao giờ yêu cầu nhân viên của mình làm như vậy. And if a staff does it, the staff will be fired. Nếu như mà nhân viên làm như thế thì là nhân viên sẽ bị sa thải. In fact, the staff will never do it. Cho nên thực ra là nhân viên cũng không bao giờ làm như vậy. The staff has guts to go and tell Jeff Bezos, Jeff, I told you it is there. Sorry, it isn't there. What happened? Just when I was talking to you, this customer bought it. Có nghĩa là còn một cái duy nhất đấy thì tôi đã nói là kể cả ông là chủ tịch của cái công ty này đi chăng nữa, nhưng mà cái cuối cùng đấy khách hàng đặt rồi thì khách hàng phải được nhận chứ không phải là ông. Nhân viên họ sẽ phải làm được như vậy. In fact, jokingly, Jeff Bezos will write to that customer,
Cho nên là dù sao đi nữa thì Jeff Bezos phải là cái người mà viết cho cái người khách hàng đấy. You know, you got a good phone. I was about to buy it, but you beat me to it. You bought it just 1 minute before me. Đấy bảo là ok khách hàng, cái điện thoại này rất là đẹp này, rất là hay này, bây giờ tôi cũng muốn mua mà bây giờ anh cũng muốn mua, anh đặt trước tôi tận 1 phút rồi, thôi được rồi, anh là người mua được cái đó chứ không phải là tôi. You understand the meaning of customer centricity? Bạn có hiểu cái doanh nghiệp hướng tới khách hàng không ạ? Mình hướng trọng tâm đến khách hàng như thế nào, khách hàng là trên hết. Customer centricity is not service. Nó không phải là dịch vụ đâu. Customer service is not handling customer complaints. Nó không phải là cái chuyện là mình xử lý phàn nàn của khách hàng đâu. Customer centricity is in mind. Doanh nghiệp xoay quanh khách hàng là hướng tới khách hàng, là nó ở trong đầu của bạn, trong tâm trí của bạn, trong từng cái thứ mà bạn làm. And it is in your heart. Và nó ở trong trái tim của bạn. And not with the leader. Chứ không hẳn chỉ là với cái người lãnh đạo doanh nghiệp. With all the staff. Với tất cả nhân viên họ cũng phải nghĩ được như vậy. And it doesn't happen so easily. Và nó không có xảy ra một cách dễ dàng được. Therefore, very few companies are customer centric. Chính vì thế mà rất ít công ty có thể được coi là công ty gọi là hướng tới khách hàng á. So now I want to ask you a few questions, and then after this slide, one question, then you will break for tea. Tôi hỏi các bạn một câu thôi, sau đấy thì mình sẽ giải lao nha, mình sẽ ăn tea break. And when you come back, then we are going to discuss this. Lúc quay trở lại thì mình sẽ tiếp tục thảo luận. Business force is very important part of your engine. Cái phần nguồn lực kinh doanh là những cái thứ rất là quan trọng cho cái động cơ doanh nghiệp của bạn. So if we are looking at customer centricity, Nếu như mà mình nhìn vào cái chuyện là doanh nghiệp xoay quanh khách hàng á, we must also know what is it that we are offering to the thì customer. mình cũng phải biết là mình đang đem đến cái gì cho khách hàng của mình. So when we come back after tea, Cho nên sau giờ các chị giải lao quay lại đây, we are going to talk about these 4 things. mình sẽ nói về 4 cái điều này. What is the value you are creating? Cái giá trị nào mình đang tạo ra cho khách hàng của mình. We'll take 2-3 examples. What is the value you are? Mình sẽ lấy 2-3 cái ví dụ. And in that value, what is the competitive advantage? Và trong cái giá trị mà mình tạo ra cho khách hàng ấy thì cái lợi thế cạnh tranh của bạn là gì? Remember, your competitor is not what you think they are. Nhớ nhá, cái đối thủ của mình chưa chắc đã là cái người mà bạn vẫn hay nghĩ hàng ngày đâu. Competitors are not the people who are making the same product or similar product. Đối thủ của bạn chưa chắc đã là những doanh nghiệp, những công ty sản xuất cùng cái ngành hàng đấy, cùng cái sản phẩm đấy, cùng cái dạng hạng mục đấy đâu. Your competitors are those people where opportunity is going. Cái đối thủ của bạn ấy là những cái người ấy mà cơ hội mua hàng của khách hàng của bạn đi đến đấy, chứ chưa chắc đã là người cùng ngành với bạn. Then we will talk about business models. Thì mình sẽ nói về mô hình kinh doanh. How are you delivering and capturing the value? Bạn đang gọi là chuyển giao giá trị cho khách hàng như thế nào và bạn có thể nắm giữ cái giá trị đấy ra làm sao. And then we will talk about revenue streams. Và mình cũng sẽ nói về những cái dòng tiền khác nhau của doanh nghiệp nữa. Which is very interesting concept. Đây nó là một cái ý tưởng rất là hay. How do companies create multiple taps through which money comes? Công ty có thể tạo ra nhiều cái nguồn thu như thế nào, nhiều nguồn doanh thu. Okay, so now I think you must be feeling tired. Chắc là các So chị we hơi must mệt break rồi, for. và mình giải lao 15 phút nha. So we just went for the tea break. Mình vừa đi giải lao đúng không ạ? Ăn uống rồi. You can even call it as the Trường break. Trung Nguyên. Trường coffee break. Mình uống cà phê Trung Nguyên đúng không ạ? Whatever way you want to call it. You can call it a tea break or you can call it as a Trường break. Mình gọi là gì cũng được, giải lao thì là giải lao. So before we left, we discussed about the value creation. Trước khi chúng ta giải lao thì chúng ta đã nói về cái chuyện là tạo giá trị. So I just want to ask about what value are you creating for the customer? Whatever business you are in. Thì tôi muốn hỏi các anh chị là các anh chị đang tạo ra giá trị gì cho khách hàng của mình? Các anh chị đang ở trong mảng kinh doanh nào? You may be in education. Có thể là mình đang kinh doanh giáo dục. You may be in trading. Mình có thể là đang giao dịch. Or manufacturing. Hay là mình sản xuất sản phẩm. Or you may be just a retailer. Hay là mình chỉ là người bán lẻ. Or you may be just a supplier to a hotel. Hay là mình là nhà cung cấp cho khách sạn. It doesn't matter. I just want to understand how do you define the value you are creating. Ở đây tức là tôi chỉ muốn hiểu xem là bạn định nghĩa cái giá trị mà bạn tạo ra cho khách hàng của mình như thế nào thôi. So 2-3 examples if we can take, sir. Vâng ạ. How would you say? Vâng ạ. Ví dụ anh đây thì anh sẽ
xe gắn máy là motorbikes, selling motorbikes. You're selling motorcycles. Yes. Có nghĩa là anh bán xe máy đúng không ạ? You are selling motorcycles as a dealer? Yes. Dealer of a company. Yes. For Yamaha. Honda and Yamaha. Yes. What value are you creating for your customer? Anh đang tạo ra giá trị gì cho khách hàng của mình ạ? Service. Service. Yes. The after sale service. Và dịch vụ hậu mãi nữa đúng không ạ? Yes. So how do you define your value? Thì anh định nghĩa cái giá trị của mình tạo ra như thế nào? Anh định nghĩa giá trị mình tạo ra cho khách hàng như thế nào? We create the trust in the customers so that they can feel rest assured when they buy motorbikes. So the gentleman here defined the value very well. Cho nên anh ở đây định nghĩa cái giá trị rất là tốt. And there are two ways of defining his value. Có hai cách để mình có thể định nghĩa được giá trị của mình. So one way of defining the value Một cách để mình định nghĩa giá trị ấy is providing customer service là mình gọi là cung cấp dịch vụ khách hàng in case of any complaint. Dù trong trường hợp là nếu mà họ có phàn nàn, đúng không ạ? And fantastic service Và một cái dịch vụ tuyệt vời ấy is one way of defining. là một cách để mình có thể định nghĩa nó. Another way of defining Một cái cách khác để mình có thể định nghĩa được ấy, that I am providing the value of trust tức là tôi đang đem lại cái giá trị của sự tin tưởng cho khách hàng. and anxiety free Có nghĩa là đem lại cái sự không lo lắng, tức là sự thoải mái, sự tin tưởng experience of your mobile. để họ thoải mái mua xe máy ở chỗ anh, họ cảm thấy yên tâm. Both have different meanings. Thì cả hai nó có cái ý nghĩa khác nhau. The first one Cái đầu tiên ấy, focuses more about your systems and processes. nó tập trung nhiều hơn vào cái hệ thống và cái quy trình làm việc của bên anh. So obviously to give a good service, he has to put good process. Cho nên rõ ràng là để có dịch vụ tốt thì là bên anh phải có quy trình làm việc tốt rồi. Right? You must be having good process. Chắc chắn là mình phải có quy trình làm việc tốt rồi. Yamaha also must be having a process. Và Yamaha chắc chắn cũng phải có quy trình riêng. And you are sending reports, etc. Và sau đó thì làm báo cáo vân vân. The other way of defining a value Và cái cách khác để mình định nghĩa giá trị ấy is putting the customer in the middle. là mình hướng tới khách hàng, tức là để của khách hàng làm trọng tâm. Now, what is the advantage of putting the second definition? Thế bây giờ cái lợi thế của cái việc mình định nghĩa theo cách thứ hai là gì? Now you are not thinking of system and process, Bây giờ mình không nghĩ về cái hệ thống hay là quy trình nữa. but you are now thinking how do I make customer trust me? Bây giờ mình nghĩ là làm thế nào để khiến cho khách hàng có thể tin cậy mình, tin tưởng mình. How do I make customer without stress? Và tôi có thể làm thế nào để khiến cho khách hàng họ cảm thấy không có lo lắng. Now in a second definition, Bây giờ theo cái định nghĩa theo cái cách thứ hai mà mình nói ấy, I'm trying to find out why is customer feeling stressful. tôi sẽ phải cố gắng tìm ra xem là tại sao mà khách hàng cảm thấy căng thẳng hay là lo lắng. So he's trying to check I am the customer. Tức là ví dụ như là anh ấy kiểm tra xem là ví dụ tôi là khách hàng chẳng hạn. So is there any reason why I am feeling a little bit stressful? Tức là có cái lý do nào đấy khiến tôi cảm thấy hơi lo lắng khi tôi mua xe máy hay không? Phải tìm ra đã. Many reasons. Có rất nhiều lý do đúng không? Your experience may be different than mine. Trải nghiệm của bạn có thể khác trải nghiệm của tôi. Sometimes my experience says that whenever I have to bring my motorcycle for servicing, Ví dụ như là tôi đem xe máy của tôi đến để làm dịch vụ chẳng hạn. my day is wasted. Sorry. My day, Date. one day is wasted. Có thể là một ngày đã bị lãng phí chẳng hạn, hay nó quá hạn ngày chẳng hạn, ví dụ thế. I have to drive to your service center. Thì lại phải gọi là không đến được cái chỗ trung tâm của anh mà phải đến cái trung tâm bảo hành chính gốc chẳng hạn. Then leave the mobile. Sau đấy để cái xe máy ở đấy. And then I go to my office. Sau đấy lại lên văn phòng làm việc. Or I have to give it on Sunday. Có nghĩa là như kiểu nó mất luôn cả ngày chủ nhật ấy, kiểu thế. And I don't know, Sunday you are open or closed? Chủ nhật là bên anh có làm việc không? Yes. You are? I book more on Sunday. They work on Sunday. Yeah, more than the More than normal days. Yes. So they do it on Sunday. Tức là bên anh cả chủ nhật cũng làm Because I việc. can only come on Sunday. Bởi vì thường ngày chủ nhật thì tôi mới đi được ạ. Or my weekday therefore gets wasted.
Ở đây ví dụ những cái ngày ở trong tuần là không có tính đến được. Somebody will have a different reason. Thì có thể người khác sẽ có cái lý do khác. If his value is solving my problem, Thế ví dụ như là cái giá trị của anh là giải quyết cái vấn đề của tôi ấy. then his innovation is solving my problem. Thì sorry again. Then he has to innovate. Thì lúc đấy anh sẽ phải cải tiến cái cách của anh để có thể giải quyết được vấn đề của khách hàng. To solve my problem. So the whole focus of the company Cho nên là cả cái sự tập trung của toàn bộ cái doanh nghiệp đấy is now making my life without stress. nó sẽ khiến cho cái trải nghiệm mua hàng của tôi nó không có lo lắng gì cả. And he wants me to trust him. Và bây giờ anh này lại muốn khách hàng là tin tưởng mình, đúng không? Then he should know what makes me to lose trust. Thì anh ấy phải biết rõ là cái gì sẽ khiến tôi mất đi cái sự tin tưởng vào doanh nghiệp thì anh mới có thể khiến cho tôi tin tưởng được. But if his team is more interested in system and process, Như thế thì cái đầu tiên thì nó quan tâm nhiều hơn vào cái hệ thống và cái quy trình làm việc. which are necessary. Thì đương nhiên cái đấy là lúc nào cũng sẽ rất là cần thiết rồi. Without process and system, you cannot give good service. Không có hệ thống với lại không có quy trình thì không thể nào mà cho được cái dịch vụ tốt. But they will feel that they achieved their job Nhưng mà khi mà mình cảm giác là họ có đạt được cái nhiệm vụ của mình hay không, because they followed the process and system. mà bởi vì như thế nhân viên có làm theo cái hệ thống hay là cái quy trình đó hay không. If he defines it second way, Nếu như mà anh ấy định nghĩa cái doanh nghiệp hướng tới khách hàng theo cách thứ hai ấy, his people have failed thì nhân viên của anh ấy sẽ thất bại. if my trust is not getting better. Nếu như mà cái sự tin tưởng của tôi nó không có được cải thiện. That is the meaning of it. Và đấy chính là cái ý nghĩa của cái việc là tạo giá trị. Any other interesting business? Còn ngành mảng kinh doanh nào nữa mà mọi người muốn nói không ạ? And now the next example, because of the time. Ở đây bây giờ cho ví dụ tiếp nha, bởi vì là ít thời gian quá. So the next we will talk about competitive Tiếp advantage. theo mình sẽ nói về cái lợi thế cạnh tranh đi. What's your business, sir? Vâng ạ, anh ạ, mảng kinh doanh của anh là gì? Việt Nam sản xuất phân bón. You know, fertilizer. We manufacture fertilizer. Fertilizers. Yes. Fertilizers. Yes. Which are used for plants. Yes. Okay. Agricultural fertilizers. Vâng ạ, phân bón để có thể bón cho cây trồng. So this is another interesting business. Thì đây là một cái mảng kinh doanh khác nữa. So when you look at your opportunities, Khi mà anh nhìn vào cái cơ hội của mình ấy, so these opportunities are coming from whom? Who is your customer? ai là khách hàng của anh ạ? Farmers. Farmers are your customers. Vâng ạ, nông dân là khách hàng của anh. And who they are buying themselves? Họ tự mua, đúng không ạ? Phân phối qua một hệ thống của cấp xã. You know, we will deliver the fertilizer through the agents. Through the agents. Dealers and agents. Yes, dealers and agents. But who is buying? Farmers are buying. Nhưng mà người nông dân sẽ là người mua, đúng không ạ? Yes. And so in your situation, who is your competitor? Thì trong trường hợp của anh thì ai là đối thủ cạnh tranh của anh ạ? Cả công ty cùng ngành nghề. You know, the companies with the same or similar products. So in your case, do you ever see a situation where the farmers or the agents are, if they are not buying yours, they are doing something else? Đã bao giờ anh nhìn xem là ví dụ nhân viên hay là đại lý của anh mà họ không có mua sản phẩm của anh ấy thì họ sẽ làm cái gì đấy khác, thay vào đấy là họ sẽ làm gì nếu mà họ không mua sản phẩm của anh? Họ chỉ có thể lựa chọn được các công ty khác, không sản phẩm. They can only choose from other companies with similar products if they don't buy from us. So how do you define your competitive advantage? Why would somebody buy yours? Thế thì anh định nghĩa cái lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp của anh là gì? Tại sao người ta lại nên mua cái sản phẩm của công ty của anh? Chất lượng bằng hoặc hơn, nhưng giá thì lại rẻ hơn. You know, the quality is similar, but the price is cheaper. So quality is better, Yes. price is cheaper. Yes. So với các thương hiệu lớn, đó là so với các thương hiệu lớn. Compared to you know, big brands. It's cheaper, quality is better. Yes. Okay. This is a very unique case. Đây là một cái trường hợp rất là độc đáo. Normally, Thường ấy,
Normally, in a value creation, thường là ở cái phần mà tạo giá trị ấy, we see companies taking two of these three things. thường là chúng ta sẽ thấy công ty người ta sẽ chọn 2 trong 3 cái lựa chọn này để người ta quyết định. So either you are offering to customers something which is better. Thường là mình có thể là tạo ra cho họ một cái dịch vụ gọi là tốt hơn. Better means quality or convenience. Tức là tốt hơn là như kiểu tiện lợi hơn, hoặc là tốt hơn về mặt chất lượng. Or you are offering something which is faster. Hoặc là mình có thể gọi là cho họ một cái dịch vụ gọi là nhanh hơn, thì nó cũng là một cái lựa chọn. Or something which is cheaper. Hoặc là với giá rẻ hơn. So normally most of the businesses are like that, where you can't get all three. Đấy, thường là các cái doanh nghiệp không thể nào mà chọn cùng lúc mà làm cả ba cái này được, vừa tốt hơn, vừa nhanh hơn, lại vừa rẻ hơn được, như thế thì rất là khó, nên thường chỉ chọn 2 trong 3 thôi. So if your quality is really better, Cho nên thực sự là nếu mà chất lượng của anh là tốt hơn ấy, then why should it be cheaper? thì tại sao giá nó lại nên thấp hơn được? And if it is better in your mind, Và nếu như mà nó là tốt hơn ở trong tâm trí của anh, ở trong đầu của anh, but is it better in customer mind? nhưng mà đấy là anh coi là nó tốt hơn so với những cái thương hiệu kia, nhưng mà trong tâm trí của khách hàng, người ta có coi là cái sản phẩm của anh chất lượng tốt hơn hay không? Đó. This is very typical marketing confusion. Thì đấy, nó là một cái sự có thể là nhầm lẫn về tiếp thị mà chúng ta vẫn hay mắc phải. Sometimes we feel we are better, but thì customers don't feel so. Đôi lúc là mình cảm thấy mình là tốt hơn đối thủ, thì đương nhiên mình là cái của mình rồi, nhưng mà có thể khách hàng họ không cảm thấy là như vậy. So the value that we are providing to customer in your case, Cho nên là cái giá trị mà mình tạo ra cho khách hàng trong cái trường hợp của anh ấy, may be seen by a customer as same value as competitor but at a cheaper price. có thể là khách hàng người ta sẽ nhìn nhận cái sản phẩm của anh là chất lượng thì tương tự nhưng mà với giá rẻ hơn. Có thể là như vậy, khách hàng người ta có thể là nhìn nhận như thế dưới cái góc nhìn của họ. Sometimes that happens. Đôi lúc là như vậy đấy, khách hàng mà. So in that situation, sometimes companies may decide that we have to create a different perception in consumer minds. Thì ví dụ trong trường hợp như thế thì đôi lúc công ty, doanh nghiệp họ sẽ phải quyết định là họ sẽ phải định vị cái thương hiệu của mình như thế nào để giúp thay đổi cái góc nhìn của khách hàng về cái sản phẩm của doanh nghiệp đó. So this is very basics of marketing, so to say. Cho nên thực ra là cái này nó rất là căn bản về marketing, về tiếp thị. But this is a very important starting point. Nhưng mà đây là một cái khởi điểm rất là tốt. And we often say that before you decide what value you are creating, Trước khi mình quyết định xem là mình tạo giá trị gì cho khách hàng, ask this question to yourself. thì mình hỏi mình cái câu này: What is the customer problem you are solving? bạn đang giải quyết vấn đề nào của khách hàng? You may be surprised in some cases like his industry. Có thể là đôi lúc mình sẽ cảm thấy ngạc nhiên, ví dụ như trong cái ngành công nghiệp của anh ấy chẳng hạn. I have seen some companies which told me Tôi cũng gặp một số những cái công ty mà cũng bảo tôi là that their customers gave a feedback khách hàng cho phản hồi that the only reason they are buying their fertilizer cái lý do duy nhất vì sao mà họ mua phân bón của công ty đấy ấy, is because it is available within half an hour of my house or my farm. cái lý do duy nhất họ mua ấy là từ cái chỗ nông trại ra đến cái chỗ mua phân bón là đi mất nửa tiếng tiện thì mua thôi. Which means for the farmer to drive down in 20 minutes, 25 minutes, I get your fertilizer. Có nghĩa là với những người nông dân thì đấy, lái xe 20-25 phút người ta mua được cái bịch phân bón là mua được là tiện rồi. And for many other fertilizers, I have to drive 1 hour. Ví dụ là cho những cái hãng phân bón khác ấy, là phải lái xe mất tận 1 giờ cơ, thì người ta sẽ không chọn mua. And suddenly the company realizes Cho nên thình lình thì công ty, chính cái doanh nghiệp phân bón đấy họ nhận ra that the biggest customer problem that they are solving là cái vấn đề lớn nhất mà cái doanh nghiệp đấy người ta đang giải quyết is the convenience of availability. nó là cái sự tiện lợi của sản phẩm đấy, nó có gần người ta hay không, có sẵn sàng để cung cấp cho người ta hay không. So this becomes important to define what is the main value you are serving. Đấy, cho nên nó trở thành một cái điều rất là quan trọng để định nghĩa được cái giá trị mà bạn đang tạo ra cho khách hàng của mình. Once I was doing some work with a beverage company like Trường Coffee. Và lúc mà tôi làm việc với một cái công ty mà tương tự như cái công ty Trung Nguyên Coffee ấy, The company brand manager and marketing manager told me thì cái ông mà quản lý thương hiệu đấy của công ty đấy nói với tôi là that their value they are creating for the customer cái giá trị mà cái công ty đấy đang tạo ra cho khách hàng của mình is the
taste. Nó là cái vị của cái cà phê đó. The taste of the coffee is the best. Có nghĩa là cái vị đấy nó phải ngon, thiệt là ngon đấy. That is the only value they are offering to the customer. Đấy là cái giá trị duy nhất mà họ tạo ra cho khách hàng của họ. And when a research was undertaken later, Thì lúc sau thì họ làm cái nghiên cứu that what customers feel, xem là khách hàng họ cảm thấy khi nào khi mà họ uống cái cà phê của cái hãng đó. customers also said the same. Thì khách hàng họ cũng nói điều tương tự như vậy. That they like the taste. Rằng là họ thích cái vị cà phê đấy thì họ mua họ uống. Now, not in this example, Thì đương nhiên là không phải là trong cái trường hợp này rồi. because this is a very peculiar taste. Bởi vì đây tức là nó là một cái vị rất là khá là đặc trưng. But some other case I'm talking about. Nhưng mà có một vài những cái tình huống khác mà tôi nói cơ. The research was undertaken without the company brand. Có nghĩa là người ta đưa ra cái nghiên cứu đấy mà người ta không có để lộ cái thương hiệu của cái công ty đó. The marketing people will understand. Và những người marketing người ta sẽ hiểu được. It is called blind test. Nó gọi là những cái bài test điểm mù. Have you heard of blind test? Bạn nghe cái bài test điểm mù chưa? Bài kiểm tra điểm mù ấy. Blind test is where I hide the brand name. Có nghĩa là mình kiểm tra nhưng mà mình giấu đi cái tên thương hiệu của mình. And in fact, I even give you the wrong brand. Và thậm chí có thể là cho một cái thương hiệu khác mà không biết luôn á. So I put 2 cups here, 3 cups. Thì ví dụ như là cùng ví dụ giả sử Coca hoặc Pepsi chẳng hạn, ví dụ thế thì mình để 2-3 cốc đấy. And I put a coffee, say Trung Nguyên coffee in one cup. Giả sử là đổ cà phê vào một Trung Nguyên cà phê vào một cốc. And the other with 2 other coffee. Với 2 cái cà phê của 2 cái hãng khác chẳng hạn. And then I put wrong names. Lúc đấy thì viết lung tung lên, tức là của Trung Nguyên thì viết là sai hết, không có phải là đúng với lại cái nhãn hiệu thật. Majority of the customers who drank Thì tức là hầu hết những cái khách hàng mà người ta uống Trung Nguyên coffee, cái cà phê Trung Nguyên ấy, based on what I had written, dựa vào cái chữ mà mình viết ấy, told me the coffee was the best. nói rằng là cái cà phê đấy là ngon nhất. And not the ones who actually drank. Chứ không phải là cái mà người ta uống thật là cái cà phê thật của cà phê Trung Nguyên, mà người ta nhìn chữ như nào thì người ta nói là cái cốc mà có chữ cà phê Trung Nguyên là người ta uống là ngon nhất. I go back to the brand manager and ask him, what is the value you're creating? Thì tôi quay trở lại cái ông gọi là quản lý thương hiệu thì tôi hỏi là thế công ty của anh chị đang tạo ra cái giá trị gì cho khách hàng? If taste is the quality, Thế nếu như mà là cái vị của cái cà phê đấy là cái chất lượng, là cái giá trị nhá, your customers got it wrong. thì là khách hàng thì là nó bị nhầm lẫn rồi đúng không? Bởi vì đấy phải là cái vị đâu. And suddenly you realize Thì thình lình mình nhận ra là sao? the value I'm creating Cái giá trị là mình đang nhận ra ấy, is the image of my brand là hình ảnh về thương hiệu của mình in people's mind. trong tâm trí của khách hàng. When they think they are drinking Trung Nguyên coffee, Khi mà họ đang nghĩ là họ đang uống cái cà phê Trung Nguyên á, they think they are enjoying coffee. họ nghĩ là họ đang uống cái cà phê ngon, Suddenly the definition of value creation changes. thì như thế là cái định nghĩa về cái tạo giá trị nó đã thay đổi rồi. So you got the understanding of what is value creation. Bây giờ bạn đã hiểu cái tạo giá trị là như thế nào chưa ạ? Okay, let me move further. I often ask this question before answering customer centricity. Tôi thường hỏi cái câu này trước khi nói về cái doanh nghiệp với khách hàng. Who is your customer? Tôi hỏi là ai là khách hàng của các anh chị, của doanh nghiệp của các anh chị. So all of you will reply to me, who is your customer? Có thể là tất cả mọi người sẽ cùng trả lời là ok, khách hàng của em là thế này thế kia. And knowing your customer is a starting point. Và biết rõ khách hàng của mình, hiểu rõ khách hàng của mình là một cái khởi điểm. If you don't know your customer, Nếu mà mình không hiểu khách hàng của mình á, how would you know what value creation is serving? thì làm sao mình biết là mình đang tạo ra giá trị gì, đang phục vụ cho họ cái gì. So situation becomes complicated. Cho nên tình huống nó lại trở nên phức tạp hơn như vậy. When I tell you Khi tôi nói với bạn that whoever you think is a customer, rằng là bất kể là ai mà bạn nghĩ là đối tượng đấy là khách hàng của bạn ấy, actually has 3 customers within him. thực ra là có 3 cái đối tượng khách hàng trong cái khách hàng của mình của bạn. So never define your customer simple. Cho nên đừng bao giờ định nghĩa khách hàng của bạn một cách đơn giản. Answer this question. Hãy hỏi cái câu này: Who is the user? ai là người dùng sản phẩm của bạn? Who is the buyer? Ai là người bỏ tiền ra mua sản phẩm của bạn? Who is the influencer? Ai là người gây ảnh hưởng lên cái quyết định mua sản phẩm của bạn? And this is particularly true in B2C.
Thường thì cái này là nó đúng với lại bán lẻ, bán cho người tiêu dùng. Here is a couple Ví dụ đây là một cặp đôi đúng không? with a child. Với đứa con. Now if you are selling, let us say, children clothes or stationery for children. Ví dụ như là giả sử bây giờ mình nói là mình bán quần áo đi, hoặc là bán những cái đồ văn phòng phẩm cho trẻ em. Who is your customer? Thì ai là khách hàng của mình? Baby. So you will say this child is the user. Đương nhiên đứa bé là người dùng sản phẩm của mình rồi, đương nhiên nó là cái đứa sẽ dùng sản phẩm của mình. But is he buying? Nhưng nó có mua được không? Nó có được mua không? Yes. So who is buying? Ai là người mua nhỉ? Parents. So father is buying. Father is paying money. Bố là người trả tiền đúng không? Giả sử như vậy đi. Giả sử bố là người trả tiền. But do you think father can decide which color? Nhưng mà các anh chị có nghĩ là bố quyết định là mua màu nào, cái nào màu nào được không? So father turns towards the wife. Cho nên là thực ra là các chị vợ quyết định đúng không? Which color? Màu nào? Or even many times which store? Hay thậm chí là như kiểu là mua ở hàng nào, cái gì mua ở hàng nào, màu gì, kiểu gì của nhà sản xuất nào là do mẹ quyết đấy chứ. And sometimes how many? Đôi lúc là mẹ quyết luôn là mua bao nhiêu quyển vở, bố chỉ có trả tiền thôi, bố không quyền gì hết đấy. So who is the influencer? Who is taking a decision? Thì ai là cái người là gây tác động, gây ảnh hưởng lên cái quyết định mua hàng? Mẹ. Mẹ. So who is the customer? Thì ai là khách hàng? Okay. So now you will have different answers. Bạn có thể có những câu trả lời khác nhau. But for the marketeers, Nhưng mà ví dụ là cho cái thị trường ở đây, all three are your thì customers. tất cả ba cái người này đều là khách hàng của mình. They are all living in your ecosystem. Người ta đều vẫn là sống ở trong cái hệ sinh thái của mình, tức là cái hệ sinh thái tổng quan chung, tổng hòa chung của các cái nền công nghiệp hòa vào với nhau. So you have to focus on all three. Thì mình phải tập trung vào cả ba cái đối tượng này. Toys company focus on this boy quite a lot. Đương nhiên là những cái công ty mà về sản xuất đồ chơi sẽ tập trung rất là nhiều vào cái cậu bé này. When you buy toys from Toys R Us, which is an American company, Để ví dụ như mình mua đồ chơi chẳng hạn, mua từ cái công ty gì đấy của Mỹ đấy. of course that company is also now dying, going down. Cái công ty đấy bây giờ nó đang xuống dốc. So a better example is Lego company, Lego. Ví dụ mua Lego chẳng hạn, đứa nào sẽ thích Lego, bao nhiêu bộ Lego cũng không có đủ. So whenever you buy a Lego for your child, Ví dụ mình mua một bộ Lego cho con của mình hay cho em của mình, Lego is not more interested to know what is your name and number of the person who is paying, but more interested to know what is the number or contact address for the child. có nghĩa là Lego sẽ quan tâm nhiều hơn, tức là về cái con số hay là về số liệu của cái đứa bé đấy hơn là của người lớn, đúng không ạ? In other words, the reason I'm explaining you all this, Cái lý do vì sao mà tôi phải giải thích tất cả những cái này ấy, when you're thinking of customer centricity, thì khi mà bạn nghĩ là cái việc doanh nghiệp hướng tới khách hàng, don't forget to think about the user, buyer and thì influencer. bạn cũng đừng có quên mất nghĩ về chia khách hàng làm ba đối tượng: người sử dụng, người mua hàng và người gây ảnh hưởng. You agree? Bạn có đồng ý không ạ? In most cases, this is how it happens. Hầu hết nó là như vậy đấy. In your case, in motorcycle case, also you may be noticing this kind of thing. Và đây có thể là sometimes. bán xe máy của anh cũng như vậy. Sometimes, maybe user and buyer could be the same, Đôi lúc người dùng và người mua có thể là một người, but influencer is different. nhưng mà cái người gây tác động lại là khác, đúng không ạ? And influencers are becoming very important. Và cái người gây tác động lên cái quyết định mua hàng rất là quan trọng. These days, you don't even book a hotel without seeing the review. Thậm chí bây giờ mình đâu có đặt được khách sạn mà không nhìn cái review của khách sạn đấy, làm sao mình dám đặt phòng. So when we say we are customer centric, Cho nên khi mình nói là doanh nghiệp hướng tới khách hàng, and we are paying no attention to influencer, mà mình lại không có chú ý gì đến những cái người gây tác động lên quyết định mua hàng, then our exercise will fail. thì lúc đấy kiểu gì cũng sẽ thất bại thôi. So if in his case, farmer fertilizer, Ví dụ như là bán phân bón như của anh kia cho nông dân chẳng hạn. if influencer is the dealer or agent, Ví dụ người gây ảnh hưởng đây là những cái đại lý cấp xã đó, his company will have to be equally customer centric on the agent. thì lúc đấy là cái công ty hay doanh nghiệp của mình cũng phải hướng tới doanh nghiệp tức là cân bằng với lại cả những cái đại lý đấy nữa. Don't you think so? Anh có nghĩ thế không ạ?
Now we will talk about the business model. Bây giờ mình sẽ nói về cái mô hình kinh doanh. You remember I told you in the beginning that the winds of change are shifting more and more towards servicing. Lúc đầu các anh chị có nhớ là tôi đang nói về những cái làn sóng thay đổi, thì thay vì tập trung vào sản phẩm, bây giờ người ta đang tập trung nhiều hơn vào phục vụ hay vào cái dịch vụ, đúng không ạ? So there was a time when customers were wanting printers, to buy a printer, and then customers started saying, we don't want to buy a printer, we want to buy printing. Ví dụ về sau, lúc đầu thì người ta nói là người ta cần một cái máy in, xong về sau người ta bảo là không, người ta không cần máy in nữa, người ta cần cái máy mà vừa in vừa photo luôn cơ, ví dụ vậy. So now suddenly you realize that you are not selling a product, you are selling services. Thì bây giờ bạn nhận ra là bạn không có bán sản phẩm nữa mà bạn bán cả dịch vụ, tức là cả dịch vụ in nữa. Bây giờ bạn chẳng muốn đi in, nhờ muốn có người ta in cho. So we have to decide that in our business model. Thì mình cũng phải quyết định xem là cái mô hình kinh doanh của mình là gì. Are we doing transaction? Mình có đang chỉ gọi là làm giao dịch đơn thuần hay không? Or are we doing relationship? Hay là bây giờ mình đang gọi là hướng tới cái việc là tạo dựng mối quan hệ với khách hàng? You understand transaction? Bạn có hiểu giao dịch là nào không ạ? So transaction is one free shirt on this shirt, one free on one. Ví dụ giao dịch là mua một tặng một chẳng hạn. Just a promotion. Thì là khuyến mại thôi. And you buy the shirt and gone. Mua lấy khuyến mại về là xong. So transaction relationship is different. Cái việc tạo dựng mối quan hệ với khách hàng thì nó lại khác. So relationship is like saying, okay, 10% to a loyal customer. Ví dụ như là nói là mua cái áo này thì sẽ được tích 10% sẽ được tích điểm vào khách hàng trung thành chẳng hạn, ví dụ vậy. But it's a multiple relationship. Thì nói như thế nó sẽ tạo nên rất là nhiều mối quan hệ với lại khách hàng. I'm not sure, but I'm guessing. Tôi không chắc nhưng mà tôi đang đoán nha. That large companies are slowly moving into relationship-oriented market. Những cái doanh nghiệp lớn họ cũng đang dần chuyển hướng sang cái việc làm marketing, hướng tới việc xây dựng mối quan hệ với khách hàng nhiều hơn. Let's take an example of Yamaha motorcycle. Ví dụ như là anh ấy bán xe máy chẳng hạn. If you ask your management or you yourself, ví dụ như anh hỏi quản lý hay chính anh là quản lý chẳng hạn. You make more money on sale, or you make more money when you look at the next 10 years of getting customer service and charging the customer. Mình sẽ thấy được là xem là cái bảng báo cáo tài chính là cái việc mình kiếm được tiền từ việc bán một cái xe nó nhiều hơn, hay là cái tiền mà dịch vụ sau khi mua cái xe đấy trong vòng 10 năm cái dịch vụ nó đi theo cái xe đấy nó nhiều hơn. Obviously you must be making more money Rõ ràng là mình sẽ phải kiếm được on nhiều the tiền hơn services that you provide to the customer. từ cái dịch vụ mà sau khi mà họ mua xe dịch vụ hậu mãi đấy, thì thay dầu nhớt các kiểu, sửa sang các thứ đấy. That is a business model of automobile company. Thì đấy là những cái mô hình kinh doanh của những cái công ty mà bán xe máy, xe ô tô vân vân. But even consumer products like coffee Ví dụ như là những cái sản phẩm mà họ tiêu thụ như là cà phê chẳng hạn, are realizing that relationship oriented is better. rằng họ nhận ra là cái việc là xây dựng mối quan hệ với khách hàng tốt hơn rất là nhiều. So that makes the customer centricity even more important. Thậm chí nó sẽ khiến cho cái việc là xoay quanh khách hàng hay hướng tới khách hàng nó còn quan trọng hơn nữa. Which means somehow Trường Coffee must know or will find out who the customers are and how often they are drinking. Difficult to do, but what a great possibility in future. Như vậy thì Trung Nguyên Coffee phải tìm một cách nào đấy phải biết được xem là khách hàng của mình là ai và họ uống cà phê của mình bao nhiêu lần một ngày, bao nhiêu lần một tuần. Đương nhiên cái điều đấy thì rất là khó, nhưng kiểu gì thì họ cũng phải làm. Tức là phải có khả năng nào đấy để tìm ra cách để làm được cái đấy trong tương lai gần. Not so difficult. Không khó lắm. So now there is like a loyalty card or a credit card. Giống như là cái thẻ tín dụng của mình hay là cái thẻ khách hàng trung thành là tích điểm các thứ đấy. Whichever Trường coffee shop I go to and buy coffee, bất kể là cái cửa hiệu cà phê Trung Nguyên nào mà tôi đến tôi uống cà phê, they may ask me, sir, are you interested to become our regular customer? You get a lot of benefit. Thì người ta luôn hỏi là anh chị có muốn là làm thẻ thành viên bên em không, thì sẽ luôn luôn có lợi ích, rất là nhiều lợi ích đấy. Ở đâu nó hỏi thế. So here is a small computer, just type your name. Đấy chỉ cần bảo anh đọc tên hoặc là số điện thoại là người ta đã có tất cả những cái thông tin của mình. And your email ID and your phone number. Mọi thứ, email, số điện thoại vân vân.
and enjoy the coffee, and in 7 minutes we will deliver the card to you. Ok, anh cứ uống cà phê đi, 7 phút nữa là bọn em đem thẻ ra cho anh luôn. And here comes a card. Ở đấy thì xong là có cái thẻ luôn, ví dụ vậy. It's like Starbucks card. Nó giống như là cái thẻ của Starbucks chẳng hạn. And now this card, wherever I go, whichever coffee shop I go, Cho nên bây giờ với cái thẻ này đi cái cửa hiệu cà phê nào đi chăng nữa, I give it to them and I get 10% discount. đấy đưa cho họ một cái là tự động sẽ auto là giảm 10%. In 2 years, Thì trong vòng 2 năm như vậy á, Premium Coffee will have many million customers addresses and emails. lúc đấy thì là Trung Nguyên Cà phê sẽ có hàng triệu khách hàng như thế. And they will do what is called relationship marketing. Và cái đấy nó gọi là tiếp thị dựa trên xây dựng mối quan hệ với khách hàng. And they will make sure Thì họ sẽ đảm bảo that people are not taking that coffee only for taste, là người ta uống cái cà phê của cái hãng Trung Nguyên Cà phê đấy không chỉ là vì nó ngon mà người ta mới uống, but they're building a special experience for them. mà người ta cũng đang tạo nên một cái trải nghiệm rất là đặc biệt cho những cái người khách hàng sử dụng cái Trung Nguyên Cà phê. Don't you think so? Bạn có nghĩ vậy không? They may do not do. I'm just giving an example. Đấy, tôi có thể là họ không làm, nhưng tôi chỉ lấy ví dụ là như thế thôi. Or they might be doing it already. Hoặc là họ đã làm rồi hoặc là chưa làm. Or slowly and slowly, they would even know, like Google knows everything about you. Giống như là Google biết mọi thứ về bạn ấy. Google knows everything about you. Google biết mọi thứ về bạn luôn ấy. And therefore, in their case, they would even know what are the interests of customers. Cho nên là chính vì thế trong trường hợp của họ thì họ sẽ biết được là cái mối quan tâm của họ và khách hàng là gì. So there are some customers who are mobile drivers, there are some who are fashion conscious, and accordingly, Premium Coffee begins to enter into customer taste and becomes a part of their life. Ví dụ như là ví dụ lái xe máy chẳng hạn thì có người ta quan tâm hơn về kiểu dáng, hay là cà phê thì có người quan tâm nhiều hơn về mùi vị. Thì chắc chắn là như thế thì các hãng cũng sẽ phải bước vào cuộc sống của khách hàng của mình nhiều hơn để thấu hiểu họ hơn. This is the trend in which companies are moving. Thì đây là cái xu hướng chung mà các cái doanh nghiệp, các cái công ty mà họ đang hướng đến. Simple product like transaction is moving into relationship. Đấy, một cái sản phẩm đơn giản thôi cũng dịch chuyển từ cái giao dịch sang cái là xây dựng mối quan hệ. So let me now give you an interesting understanding about managing your customer pipeline in a customer-centric environment. Bây giờ tôi sẽ giúp cho bạn làm thế nào để có thể quản lý được cái dòng khách hàng của mình. I showed you the video. Tôi cho bạn cái video, xem cái video. So this is usually a very good question we can ask the company. Thường thì đây là một cái câu hỏi rất là tốt để mình hỏi cái công ty. Who is the most important person? Ai là người quan trọng nhất trong công ty? And most of the company would say our CEO. Thường thì họ sẽ trả lời là giám đốc điều hành của cái công ty đấy. Or our promoter or whoever. Hay là ai đó. But naturally we all know the answer. Thường thì chúng ta đều biết câu trả lời. Sorry? She's saying something. Sales executive, sales team. Yes. So some reply comes to the sales team. Vâng, có thể có người nói là nhân viên bán hàng. The most important person is a sales guy. Cái người quan trọng nhất là cái người bán hàng. But why is he most important? Sorry? Why is he most important? Why is the salesperson most important? Tại sao cái người bán hàng lại là cái người quan trọng nhất nhỉ? Are if the salesman don't know how to deliver the value of the product, would make no sense. Exactly. So salesperson is the only person who is a bridge between. Cho nên là cái người bán hàng là cái cầu duy nhất để có thể kết nối được Value creation. Giữa cái giá trị mà doanh nghiệp tạo ra. Value delivery. Cho để có thể gọi là truyền tải giá trị đến tay người tiêu dùng. And getting money. Và đương nhiên là đem tiền về cho doanh nghiệp rồi. Yeah. But if you ask a salesperson who is the most important person? Nhưng nếu mà mình hỏi người bán hàng, nhân viên bán hàng là ai là người quan trọng nhất trong công ty ấy,
So for a salesperson, who is the most important person? Thế ví dụ trong người bán hàng mình hỏi như thế thì họ trả lời như thế nào? CEO or sales manager or HR manager? CEO hay là quản lý nhân sự hay là quản lý bán hàng? CEO. You know, customer service team, they would answer customer service. Yeah, different people will have a different answer. Đương nhiên rồi, mình hỏi những cái người khác nhau thì họ sẽ luôn luôn nói một cái người khác, đúng không ạ? But when I ask a salesperson, Mà khi mà tôi hỏi người bán hàng ấy, who is the most important person in your life? ai là người quan trọng nhất trong cuộc đời của bạn ấy? Not personal life, I mean business life. Tức là không nhất thiết là phải là trong cuộc đời bạn, trong công việc kinh doanh của bạn. And he tells me that the most important person is my customer. Và là người quan trọng nhất là khách hàng của tôi. This is the customer who is finally giving me my salary. Bởi vì là khách hàng mới là người trả lương cho tôi. Actually, customer is not even giving salesman salary. Customer is given everybody's salary. Cho nên thực ra là khách hàng không phải là trả tiền cho mỗi đội bán hàng đâu, mà trả lương cho cả cái doanh nghiệp đấy, đúng không ạ? That is the meaning of customer centricity. So finally, you come to the most important person. Đấy là cái ý nghĩa quan trọng nhất của cái gọi là doanh nghiệp hướng đến khách hàng. So there is naturally, if that's the case, we have a definition of sales and marketing. Đấy là định nghĩa, mình sẽ đi đến cái phần định nghĩa của bán hàng và tiếp thị. So is there anybody who can give me a little idea about what is sales and what is marketing? What is sales and marketing? Mọi người có thể cho tôi một cái định nghĩa theo cái ý kiến quan điểm cá nhân của mình xem là thế nào được gọi là bán hàng và tiếp thị không ạ? Sales và marketing. Like she said, delivering value. Giống như chị nói là chuyển giao giá trị. Job of sales and marketing. Yesterday in Hanoi, somebody said, sales get us money, marketing spends money. Hôm qua thì ở Hà Nội thì có người nói là sale bán hàng tức là mình lượng tiền, còn marketing là mình bỏ tiền đi, mất tiền đi. So one people are earners, the other people are spenders. Tức là một người là người kiếm được tiền, một người là người tiêu tiền. Yeah, according to you. Vâng ạ, theo anh thì anh nghĩ thế nào gọi là bán hàng và tiếp thị ạ? Thứ nhất là CEO là người đưa ra ý tưởng chung. Ông ở đây là bán hàng ấy ạ. Sales tức là bán hàng ấy, chứ không phải là CEO là người điều hành công ty đâu ạ. Vâng. Bán hàng. Vâng ạ, thầy hỏi là bác ấy hỏi là thế nào định nghĩa của bán hàng và tiếp thị ấy ạ? Trong cái ý kiến quan điểm của anh ấy. Bán hàng tức là đang truyền tải một sản phẩm của công ty tới khách hàng. Còn sale là người đi quảng cáo. Sale chính là bán hàng anh ơi. Marketing. Người quảng cáo cái đó. You know, sale is someone who deliver the content, deliver the product to the customers, and the marketing or someone who promote the product. So there are different definitions and therefore there are different departments. Đương nhiên là có những cái định nghĩa khác nhau, đúng không ạ? Bởi vì nó là những cái phòng ban khác nhau. Yes, you wanted to say? Vâng, với anh ạ. Dạ thưa, sale là những người đưa sản phẩm của mình tới tay người tiêu dùng. Và cái thứ hai là họ là phải am hiểu về sản phẩm đó. Họ tư vấn cho khách hàng về cái sản phẩm đó, cần lựa chọn sản phẩm tốt nhất cho khách hàng. Cái thứ ba là sale là những người phải tập hợp lại cái thông tin mà khách hàng phản hồi lại của khách hàng, đưa cho cái người quản lý để cho giám đốc họ đưa ra một chiến lược mới, ra sản phẩm mới. Và marketing nó bản chất của marketing đó là tìm kiếm khách hàng mới và giữ khách hàng ở lại với mình. Sales is the delivery, the value of the product to the customers, and we take feedbacks to the sales manager so that we can create some better sales system. And marketing is how to get new customers and retain the old customers. Okay, good definition. Vâng ạ, cũng là một cái định nghĩa rất là tốt ạ. But now, ladies and gentlemen, I have to say that all these definitions are becoming old. Vâng, nhưng mà bây giờ tôi phải nói với các anh các chị rằng là những cái định nghĩa này thì nó cũng dần trở nên lỗi thời rồi. They're not wrong, but they're old. Đương nhiên là nó không có sai đâu, nhưng mà nó lỗi thời rồi. So now the new definition of sales and marketing. Bây giờ cái định nghĩa mới về bán hàng và tiếp thị ấy. And in fact, the new definition of purpose of business. Cho nên là cái định nghĩa mới, tức là cái mục đích của cái việc kinh doanh á.
according to me is this. Theo cái trải nghiệm của tôi nó là như thế này. Our purpose of business or a purpose of sales and marketing Tức là mục đích của bán hàng và tiếp thị is to acquire customers, là chúng ta kiếm được khách hàng, retain customers, giữ chân được khách hàng and expand with customers. và chúng ta mở rộng mối quan hệ với khách hàng. It doesn't matter you are sales, you are marketing, you Không are thành vấn anything. đề là bạn làm bán hàng hay là tiếp thị hay là cái gì. In fact, the old way of sales department, marketing department and others slowly are going to go away. Cho nên là cái cách định nghĩa cũ về bán hàng và tiếp thị nó cũng dần dần nó biến mất rồi. So the walls will have to be broken. Cho nên là cái bức tường dần dần nó cũng sụp đổ từ cái định nghĩa cũ. And this is the new theme in the global organizational transformations. Và đây là những cái chủ đề mới, chủ điểm mới trong những cái doanh nghiệp toàn cầu hóa. Let me explain a little bit more. Tôi giải thích một chút về cái định nghĩa mới này. You imagine that everybody's role Bạn hình dung rằng là cái vai trò của mọi người á is to manage this funnel. là phải quản lý được cái phễu này. This funnel is nothing but a customer funnel. Cái phễu này là cái phễu khách hàng á. At the mouth of the funnel there are large number of people. Đương nhiên là lúc đầu thì là đầu phễu thì bao giờ nó cũng sẽ có rất là nhiều khách hàng vào phễu của mình. You can call them as opportunities. Mình có thể gọi là những cái cơ hội. At the bottom of this funnel, Và ở cái đáy của cái phễu ấy, you have got a buyer. thì lúc đấy mình gọi là những người mua hàng, là những người sẵn sàng chi tiền để trả tiền để sử dụng sản phẩm của doanh nghiệp của mình. So all opportunities or all potential buyers or all so-called potential customers Cho nên đây được gọi là những cái khách hàng tiềm năng go through this funnel. đi qua cái phễu bán hàng này. This funnel has holes. Và cái phễu bán hàng thì đương nhiên nó phải có cái lỗ để nó chui ra rồi. They slip out. Và đương nhiên là gỡ lỗ để cho những cái người mà người ta vào người ta trải nghiệm thôi, người ta không có mua sản phẩm. As business leaders, our role is Đương nhiên vai trò của chủ doanh nghiệp á to try and create a funnel little bit more cylinder. tức là để tạo ra một cái phễu bán hàng làm sao mà để nó có mang tính hình trụ, tức là nó ít bé đi, càng ít bé đi thì càng tốt, tức là bao nhiêu người vào thì bấy nhiêu người mua. You will lose some customer because of price. Đương nhiên là có một số khách hàng vì lý do giá cả người ta cũng không có quyết định mua hàng. You will lose some customers because of service. Mình cũng có thể vì lý do là về dịch vụ thì cũng một số khách hàng người ta quyết định không có mua hàng. Or you will lose some customers because of bad behavior or a bad experience. Có thể là một vài khách hàng không mua hàng bởi vì họ có cái trải nghiệm không được tốt lắm. You may lose customers because there is a better alternative. Có thể là mình mất khách hàng là bởi vì là có những cái lựa chọn tốt hơn. Not competitive. Better alternative. Có nghĩa là như kiểu là những cái lựa chọn tốt, thay thế tốt hơn đấy nhá. Go back with this in your mind. Thì bây giờ mình thử nhìn lại xem cái Remember I told you. lúc trước tôi nói với bạn á, Definition of competitor is changing. định nghĩa của cái việc cạnh tranh nó đã thay đổi rồi. Now it is becoming alternative. Bây giờ nó thành những cái thay thế mới. The competitor of Genuine Coffee is another coffee. Có phải là cái người cạnh tranh của cà phê Trung Nguyên là cái hãng cà phê khác không? Or another juice. Hay là bây giờ thành trà sữa hay là thành nước ép trái cây thì sao? Bây giờ trà sữa một đống kìa. Or another beverage. Hay là những cái kiểu uống giải khát khác, bây giờ có những cái nước khác ngon hơn. Or even another activity like playing games. Hay thậm chí bây giờ người ta không thích uống nữa, người ta thích đi chơi giải trí cơ. I have got half an hour. Vì thế tôi còn có một nửa tiếng này chẳng hạn. I can have either coffee or cold drink. Nửa tiếng thì có thể ngồi uống cà phê hoặc là uống cái gì mát mát thôi, ví dụ vậy. Or I can just spend my time playing a video game. Hay là tôi dành nửa tiếng để tôi chơi trò chơi điện tử chẳng hạn. It is becoming very complex marketing now. Thì nó sẽ trở thành một cái gọi là một cái sân marketing khá là phức tạp. So the only company that I have seen in the world, Cho nên là cái công ty duy nhất mà tôi có chứng kiến ở trên cái thế giới này á, which is like a cylinder, mà trông như là một cái hình chuỗi, tức là vào bao nhiêu mua bấy nhiêu á, number of potential customer là tức là khách hàng tiềm năng vào bao nhiêu thì dùng bấy nhiêu á, are equal to number of buyers. là tương đương với lại cái số người mua. I don't know whether you can think of any. Maybe there are few more. Có thể là bạn nghĩ về một số công ty như vậy. But I can only think of Facebook. Tôi mới nghĩ về Facebook thôi, ai lên vào thì cũng dính mắc vào đấy hết. How many of you here
does not have Tôi hỏi nha, Facebook? thật sự ở đây là ai ở đây không dùng Facebook giơ tay hoặc không có Facebook? One person doesn't have a Facebook. Đấy, mỗi một con người trong căn phòng này không dùng Facebook. His picture you must put on your Facebook and Mike Zuckerberg will come and call him. Đấy, cho nên là chụp ảnh anh này lên và post này, đây con người này không dùng Facebook và có thể Mark Zuckerberg muốn đến để gặp anh ấy. Okay, this was just a joke, but just to tell you Tôi that đùa tí thôi. most of the companies have a funnel. Thì ở đây ý tôi nói ở đây là hầu hết thì công ty nào cũng sẽ có cái phễu bán hàng của mình. This is what we have to do whether we are in sales or marketing. Đấy là cái việc mà mình cần phải làm, cái việc bán hàng và tiếp thị. Not only this, after this funnel comes a tunnel. Tức là không chỉ là cái phễu xong thì nó sẽ đi qua một cái gọi là đường hầm. This is the passage through which you want to retain the customer. Lúc đấy qua cái đường hầm này thì mình gọi là muốn giữ chân khách hàng của mình đây. So out of 4 people who were thinking of buying a mobile, Đây ví dụ như là trong khoảng 4 người đều đang nghĩ về cái chuyện là mua xe máy. 3 of them decided to finally buy a mobile. Thì cuối cùng 3 người quyết định là mua xe. One of them changed the mind and bought a car. Thì một người quyết định không mua xe máy nữa, mua ô tô. The other one bought Suzuki. Một người mua Suzuki. One bought Yamaha. Một người mua Yamaha. So for his and his team, Ví dụ cho anh ấy với lại đội nhóm của anh ấy who are managing this funnel, và đang phải quản lý cái phễu bán hàng này, have good information about what's going on in this funnel. thì phải biết là cái điều gì đang diễn ra trong cái phễu bán hàng đấy của mình. If they don't have information, Nếu mà mình không có thông tin and their funnel is a very dark funnel, và vì cái phễu là một cái phễu rất là tối ấy, where they don't see anybody except when a person buys a Yamaha, để mình xem là người ta có quyết định mua ví dụ Yamaha hay không chẳng hạn, then we are not doing a good marketing. thì như thế là mình không đo lường được cái hiệu quả của cái hoạt động marketing của mình. So having bought a customer, Tức là mình có được khách hàng ở đây nhé. now having got a customer, he has to make sure his team or Yamaha has to make sure the customer stays with them and gives a positive word of mouth. Ở đây thì ví dụ khách hàng đã mua hàng rồi thì anh và đối mua của anh phải đảm bảo là đem lại cho họ cái trải nghiệm tốt để họ có thể gọi là truyền miệng cho người khác, ví dụ vậy. And then comes a reverse funnel. Và sau đấy thì nó sẽ gọi là qua cái đầu bên kia gọi là một cái phễu đảo phễu. This is the thing where now we are wanting to expand with the customer. Đảo phễu thì có nghĩa là lúc này nó sẽ bé ở cái đầu và nó to ở phía cuối. Là lúc đấy mình muốn mở rộng cái mối quan hệ với lại khách hàng của mình. So I trust his company and I have no anxiety and he's providing good service. Có nghĩa là tôi tin tưởng công ty của anh ấy với lại dịch vụ của anh ấy, tôi không có gì lo lắng cả. So I'm telling 2 other potential customers. Thì lúc đấy là bây giờ tôi lại đang gọi là nói tốt với anh ấy với lại 2 khách hàng tiềm năng khác chẳng hạn. So he's expanding relationship with me. Thì như thế là đang mở rộng được mối quan hệ với lại khách hàng. In fact, he's spending $1, Thực ra ấy, là anh ấy xài $1, but he's getting a benefit of $10. nhưng mà anh ấy nhận được lợi nhuận là ví dụ $10 chẳng hạn, so với cái hiệu quả $1 marketing mà anh ấy bỏ ra để anh làm. That's why I call this trumpet. Đấy là lý do vì sao tôi gọi là kèn trumpet. So this, according to me, Cho nên là cái này với tôi ấy, is the funnel, tunnel and trumpet. nó là cái phễu, cái đường hầm và cái kèn trumpet. Để nói về một cách hình tượng nó là như vậy. And that is all about the new definition of sales and marketing. Và đó là cái định nghĩa hoàn toàn mới về bán hàng và tiếp thị. How do I manage the funnel part? Thế nào để có thể xử lý được về cái phần là phễu bán hàng, How do I manage the tunnel part? xử lý cái phần đường hầm, And how do I expand with the same customers? và cùng với lượng khách hàng đấy mình giữ chân, sau đó thì mình mở rộng mối quan hệ với họ. So we have to remember that it is nothing but funnel, tunnel and trumpet. Đấy, mình nhớ lại 3 cái hình như vậy là mình đã nhớ được định nghĩa mới về bán hàng và tiếp thị rồi. So now the new era of the customer, Bây giờ kỷ nguyên mới của khách hàng, what are we doing? We are telling a customer we are at your service. mình nói là gì ạ? Mình nói là mình chăm sóc khách hàng, đúng không? And we are at your service whichever way, not necessarily when you have a complaint. Có nghĩa là dịch vụ khách hàng thì không có nghĩa là khi mà họ phàn nàn thì mình mới chăm sóc. And that is the reason why in any discussion on customer centricity, Đấy là lý do vì sao mà trong bất kể cái cuộc thảo luận nào về cái việc là doanh nghiệp hướng tới khách hàng ấy,
It is not a job of marketing. Vấn đề nó không phải là công việc của cái đội ngũ tiếp thị. It is not a job of sales and marketing. Nó không phải là việc của bán hàng và tiếp thị. It goes beyond the marketing. Mà nó là cái cuộc chiến nằm ngoài cái việc là marketing. If we have to shift from transaction to relationship, Nếu như mình phải chuyển đổi từ cái chuyện là giao dịch sang xây dựng mối quan hệ với khách hàng, then marketing and sales and service thì cái việc làm tiếp thị, bán hàng và cả dịch vụ actually have to be called new customer experience division. nó sẽ phải là một cái tổng quan để tạo nên trải nghiệm cho khách hàng, một cái trải nghiệm mới. So let us see the old marketing and sales and service definition. Bây giờ mình sẽ xem là những cái gọi là marketing, bán hàng rồi dịch vụ cũ nó như nào. So these are typically very different department and function. Thường cái lúc xưa ấy, thì là mỗi một cái nó sẽ là một phòng ban tiếp thị, một phòng ban bán hàng rồi chăm sóc khách hàng riêng, mỗi cái nó một cái riêng. So like you said, marketing focuses on demand creation and value proposition and pricing. Giống như là bạn nói là tiếp thị thì nó sẽ tập trung vào cái việc là tạo ra nhu cầu của người dùng, với lại cái việc mình đề xuất giá trị cho khách hàng và cái việc mình định giá sản phẩm. Like she said, sales focuses on getting customers. Giống như là hay là có một bạn nói là bán hàng tức là tập trung vào cái việc là mình tìm kiếm khách hàng mới đấy. And of course, as service focuses on complaints and có cái bạn nói là chăm sóc khách hàng là cái việc mình xử lý những cái phàn nàn của khách hàng về sản phẩm hay là về dịch vụ. this is internal definition. Đấy là cái định nghĩa ở bên trong, ngày xưa nó là như vậy. Let us see what customer looks like. Thì bây giờ mình sẽ xem là quản lý khách hàng nó như thế nào. And we call it a new customer experience. Và mình gọi đây là một cái trải nghiệm khách hàng mới. So when customer is looking at, remember funnel, tunnel and trumpet. Nhớ cái hình phễu, hình đường hầm và cái kèn trumpet ấy. So customer is just looking around. First thing is called discovery. Tức là khách hàng bây giờ đang đi tìm kiếm để quyết định xem sử dụng sản phẩm hay là dịch vụ nào, thì lúc đấy họ đang trong cái hành trình gọi là khám phá. Either you are searching, tức là mình đang tìm kiếm, or it just comes your way because you happen to see that product or service with somebody. hay là mình vô tình mình nhìn thấy cái sản phẩm hay cái dịch vụ đấy thông qua một ai đó. That is always the first step for a customer to start the journey. Đấy là bước đầu tiên để khách hàng người ta bắt đầu cái hành trình sử dụng dịch vụ của họ. Just think about yourself whenever you buy anything. Đấy, ví dụ bạn nghĩ về bản thân bạn, khi bạn muốn mua một cái gì đấy thì bạn bắt đầu làm cái gì? Ra siêu thị hay là bắt đầu nghe tham khảo ý kiến của ai hay như thế nào đó? You want to buy a shirt, Nếu bạn muốn mua một cái áo so you are going to think about which shirt to buy, thì bạn nghĩ xem mua cái áo thì bây giờ mua áo kiểu gì? or you just saw a very nice shirt with somebody else. Hay là thấy cứ người mặc cái áo đẹp quá và mua cái áo này đâu chỉ chỗ mua với? Or you may even search on Google. Hay thậm chí là lên search mua áo ở đâu? And that is the evaluation when you're comparing. Thì lúc đấy khi mà có những cái chỗ mà mua áo rồi thì bạn bắt đầu bạn đánh giá xem là chỗ này địa điểm như thế nào, gần nhà không, giá cả ra làm sao để bạn đánh giá. This is an important step. Thì đây là cái bước đánh giá cũng là cái bước khá là quan trọng. So before I bought Yamaha, I was comparing myself with Suzuki. Ví dụ như là trước khi tôi mua cái xe Yamaha của anh thì tôi cũng phải so sánh với lại cái Suzuki rồi. He should know about it. Thì anh cũng phải biết cái điều đó. He should figure out that there is a customer like this who is right now searching and comparing. Và anh cũng phải biết là có khách hàng họ tìm ra các cái thông tin như vậy và họ so sánh như vậy. And the next is when I'm actually buying. Và cái bước tiếp theo là cái bước mình lấy cái sản phẩm đấy về, tức là mua luôn á. I go to the showroom Đến cái showroom and I look at it and a salesman talks to me. và những người bán hàng nói chuyện với tôi. Salesman is not trained. Người bán hàng đấy cũng chưa được huấn luyện gì hết á. Or he gives me wrong information. Tức là cho thông tin thôi, chưa kịp hỏi cái gì là nói ào nói hết ra. Or he's too pushy and I am feeling a little bit scared. Hay là đến mua hàng chưa biết là có mua hay không, cứ ép đi bảo cái này tốt lắm, cái này hay lắm, cái này đẹp lắm, xong rồi khách hàng cảm thấy rất là sợ hãi, chẳng muốn mua gì cả. So you understand the holes in the funnel? Cho nên mình hiểu toàn bộ cái phễu chưa? But as a customer, my journey goes on. Nhưng mà đấy, đó cái phễu của bạn nó đang diễn ra như thế, còn cái trải nghiệm của khách hàng nó vẫn đang tiếp diễn như theo cái diễn biến mà tôi đang nói đây. So now after I have bought Yamaha, Thì ví dụ bây giờ tôi đã mua cái xe máy Yamaha rồi chẳng hạn. for them only 1/3 of work is done.
Ví dụ với gọi là bên bán hàng ấy, thì như vậy thì mới chỉ gọi là 1/3 công việc được hoàn thành thôi. So the job is not complete. Cho nên công việc thực ra là nó chưa được hoàn thành đâu. And actually now I'm using it. Sau đó thì mua về rồi thì mới dùng, mới chạy xe, mới sử dụng, đưa vào sử dụng. Now I am feeling either delighted and happy. Tức là dùng rồi thì bây giờ mới biết là có thích hay không, cái xe này chạy có êm không, có tốn xăng không, ABC. Or I may be developing discomfort. Hay là bắt đầu cảm thấy khó chịu vì phanh không ăn rồi thế nọ thế kia. So it is not only service when I come to Tức him. là nó không chỉ là cái dịch vụ mà khi tôi đến mua cái xe của anh, mà là cái dịch vụ khi mà xe của tôi nó gặp trục trặc. He and his marketing team, are they in touch with me when I'm using? Và anh và cái đội ngũ tiếp thị marketing của anh cũng phải có liên lạc với tôi trong lúc mà tôi đang dùng sản phẩm của anh. Talking to me in general, creating programs where customers, Yamaha customers are being invited for some event. Ví dụ như là tạo ra một cái chương trình hay một cái sự kiện gì đấy dành cho những khách hàng, riêng những khách hàng đã mua và sử dụng sản phẩm của Yamaha chẳng hạn. And let's not talk of Yamaha, they are the dealers, they can do for their own customers. Đấy, ví dụ chứ không, tôi đừng nói Yamaha, ví dụ như anh là đại lý thì anh có thể là làm đại lý tự có thể tổ chức riêng các cái sự kiện cho khách hàng của mình, nó có thể là Yamaha hay Honda hay gì đó. And then now I'm talking to somebody else on Facebook or somewhere where I am recommending Yamaha. Thì ví dụ bây giờ là tôi có thể lên Facebook hay là gì đấy, cái event đấy tôi dùng cái hashtag rồi tôi giới thiệu về cái đại lý của anh, về Yamaha cho những cái người khác người ta cũng có nhu cầu như vậy nữa. So I am in these stages of loyalty and advocacy. Có nghĩa lúc đấy là bắt đầu thích sản phẩm rồi thì là bắt đầu trung thành với sản phẩm và bắt đầu ủng hộ sản phẩm. Cái bước thứ 6 là bắt đầu ủng hộ sản phẩm. So you understand now the new journey of the customer? Bây giờ bạn hiểu cái hành trình của khách hàng nó như thế nào, hành trình mới của khách hàng nó như thế nào chưa? This is becoming the new discussion in all companies about creating a new customer experience. Và cái này nó đã trở thành một cái cuộc thảo luận vô cùng quan trọng trong công ty để làm thế nào tạo nên một cái trải nghiệm mới cho khách hàng theo những cái diễn biến như thế này. So essentially there are before I move further, let me check up whether you understand this part, if there is any question on this. If you have any question on this part, because this is an important part to just generally understand. Anh chỉ có câu hỏi nào cho cái phần này không? Bởi vì cái phần này rất là quan trọng để mình hiểu. For every product, bất kể cái sản phẩm nào ấy, for every category, bất kể cái hạng mục nào, we can try and create a customer journey. mình có thể là tạo ra được một cái hành trình cho khách hàng của mình. Even for fertilizer. Thậm chí kể cả phân bón luôn ấy. How does farmer think of when to buy? Thì bây giờ mình đi vào cái suy nghĩ của người nông dân xem họ nghĩ về cái chuyện là họ đi mua phân bón như thế nào. How are they searching? Họ tìm kiếm cái cách để họ mua phân bón như thế nào. How are they evaluating? Họ đánh giá các cái tiêu chí để họ quyết định họ mua ra làm sao. How is their buying experience? Và cái trải nghiệm mua hàng của họ như thế nào. How is their usage experience? Và cái trải nghiệm sử dụng sản phẩm của họ ra sao. So every time I bought his fertilizer and when I'm using it, cho nên là mỗi lần mà tôi gọi là mua cái phân bón và tôi dùng nó, what is the negative thing that I'm seeing there? Thì cái negative experience. Tức là cái trải nghiệm tiêu cực nào mà nó có thể gọi là tiềm năng nó xảy ra để mình có thể nhìn trước nó được. And what is the positive experience? Và cái trải nghiệm tích cực nào mà mình có thể nhìn được. And we should know this about the customer. Và mình phải biết cái này rõ ràng chứ, bởi vì đó là khách hàng của mình mà. You may be strong in sales and marketing. Có thể là mình bán hàng và tiếp thị mạnh thật. But if we have a weak understanding of the customer, nhưng mà mình có thực sự thấu hiểu khách hàng của mình và gọi là hiểu được cái hành trình để họ tìm kiếm họ mua hàng không, then we are weak on customer centricity. Thì lúc đấy thì mình mới có thể gọi là bắt đầu hướng tới khách hàng được. Sales and marketing is for today. Bán hàng với tiếp thị là trong ngày hôm nay. Customer centricity is for tomorrow. Và hướng tới khách hàng là trong ngày mai. It is not easy to shake companies which are very customer centric. Nó không có dễ dàng gì mà ngay tự nhiên mà bắt cả cái công ty đấy và hướng tới khách hàng luôn. Okay, do I move on? Tôi tiếp tục được chưa các anh chị? Okay, you got it. Okay. You may have heard about it also. Chắc là các anh chị cũng nghe rồi.
So I'm just trying to move to important points. Tôi cũng muốn chuyển sang cái phần quan trọng. So how many of you have heard of marketing mix? Bao nhiêu anh chị đã nghe về cái marketing mix ạ? Marketing guys would have heard of it. Đấy, chắc mấy người học marketing cũng nghe hết rồi. We say that if we really want to build strong marketing, Chúng ta nói rằng là chúng ta muốn xây dựng lên cái việc mà làm tiếp thị tốt á, we must have a strong product. thì mình phải có sản phẩm tốt này, We must have the right pricing. mình định giá sản phẩm cũng phải ổn này, We must promote it well, và phải quảng bá sản phẩm tốt này, and we must have a good distribution, và mình cũng phải phân phối sản phẩm tốt nữa. whether fertilizer or motorcycle or anything. Xe máy hay phân bón hay bất kể cái gì. Now this is 32 years old or 40 years old philosophy. Tức là lúc đấy là cái này là nó là triết lý từ 30-40 năm trước rồi. I read it during my business school. Lúc đấy là tôi học ở trường kinh doanh thì người ta dạy như vậy. Yeah, the gentleman called Philip Kotler created this. Đấy, ông Philip Kotler tạo ra cái này. Now, the whole thing is changing. Bây giờ tất cả mọi thứ nó đều thay đổi rồi. Little bit earlier we were talking about industry merging and everybody is competing with everywhere. Đấy, lúc trước thì tôi đã nói là những cái ngành công nghiệp bây giờ nó không còn là những cái ngành công nghiệp đơn thuần, và nó được kết hợp với nhau, nó tạo thành những cái nền tảng, và tất cả mọi người đều đang cạnh tranh với nhau chứ không chỉ là những cái người cùng ngành hàng nữa. So the new currency of evaluation Cho nên bây giờ cái dòng chảy của cái sự đánh giá ấy, is now customer experience. nó là thuộc về cái chuyện là mình tạo ra trải nghiệm cho khách hàng. And that is what ultimately matters. Và đấy mới là cái thực sự quan trọng. So therefore the new discussion now is what is called 4C. Bây giờ cái mới nó được tạo ra đấy là 4 chữ C. So you have a product, of course, you need fertilizer is different, motorcycle is different. Đương nhiên rồi, bạn có sản phẩm thì là đấy là điều hiển nhiên. Yeah, but for us, the discussion is not product. Đấy, nhưng mà bây giờ không còn là thảo luận về sản phẩm nữa rồi. So the discussion is not whether our understanding on our product is good. Đấy, thảo luận bây giờ không còn xem là sản phẩm tốt như thế nào. Discussion is whether our understanding on our customer is good. Bây giờ vấn đề thảo luận là mình có hiểu khách hàng tốt hay không. Sản phẩm thì đâu nó cũng chỉ tương tự nhau, không hơn không kém là mấy. Same farmers buy fertilizers, and let us say same farmers, many of them are also buying Yamaha. Let us say. Ví dụ như là đây rất là nhiều những nông dân họ mua cái phân bón của anh, rồi nông dân khác họ cũng mua, hay là những người này người ta mua xe Yamaha, ví dụ như vậy. They have some understanding about the customer, Thì phải có một ai đấy hiểu về khách hàng của mình. and they also have some understanding about the customer. Sorry. They also have understanding about the customer. Each one of them have Có understanding. nghĩa là mỗi một công ty ở đây cũng phải có một ai đó hiểu về khách hàng của mình, để nghiên cứu khách hàng của mình. Whose understanding is better? Thế thì ai hiểu khách hàng tốt hơn? That is what is the key differentiator. Và đấy chính là cái yếu tố gọi là tạo sự khác biệt then chốt. In fact, now the new wave of marketing is, Cho nên thực ra bây giờ cái cách mới để làm marketing đó, can both of them collaborate? cả hai bên này phối hợp với nhau được không? So he's targeting at farmers. Ví dụ như anh này là anh sẽ nhắm mục tiêu vào nông dân chẳng hạn. He is also targeting at farmers. Anh kia cũng nhắm mục tiêu vào nông dân. He has some understanding. He also has some understanding. Ví dụ anh này hiểu một chút về khách hàng mục tiêu của mình, anh kia cũng như vậy. Their products are not competing. Rõ ràng là sản phẩm thì là không cạnh tranh rồi, một cái là phân bón, một cái là xe máy, thì chắc chắn là không cạnh tranh về sản phẩm. Even the new definition of competition. Thậm chí là định nghĩa mới hoàn toàn về cạnh tranh cơ. Their products are not alternatives. Sản phẩm của họ cũng không phải thay thế được. Bây giờ không mua xe máy thì không thể nào mà mua phân bón thay thế được. I'm not going to buy fertilizer just because I decided not to buy Yamaha. Tôi không thể nào mà bây giờ không mua xe máy xong rồi chạy sang mua phân bón được như thế, đâu đi phân bón được đâu, đúng không? So this is a classic case of both of them able to collaborate and even expand their knowledge about the customer. Có nghĩa là ví dụ giả sử hai công ty này ấy, nó là một cái trường hợp rất là điển hình, có thể gọi là kết hợp với nhau để cùng tận dụng cái tập khách hàng đấy và mở rộng, cùng hợp tác, phối hợp với nhau. Ladies and gentlemen, Đây ví dụ đây thưa các anh chị, time is coming when companies are going to begin to talk to each other. bây giờ là đã đến cái thời điểm mà các doanh nghiệp phải ngồi xuống nói chuyện với nhau, Exchange information. và trao đổi thông tin với nhau, Use everybody's resource và sử dụng nguồn lực của lẫn nhau, and gain competitive edge.
và để tạo nên được cái lợi thế cạnh tranh của riêng mình. A coffee company Một cái công ty cà phê đúng không? talks to one smartphone company. Và bây giờ lại phải ngồi nói chuyện với công ty về điện thoại thông minh đúng không? Nghe có vẻ không liên quan. Which talks to a motorcycle company. Và lại phải bây giờ lại công ty đấy xong lại ngồi nói chuyện với lại công ty bán xe máy. And creates what is called a bigger understanding about the customer. Và mình tạo ra một cái bức tranh tổng quan thấu hiểu khách hàng tốt hơn. Giả sử như vậy. So the focus on customer, the focus is on conversations. How are we talking to customers through digital or physical? Sự tập trung ở đây là tập trung vào khách hàng và phải có những cái cuộc trò chuyện, những cái cuộc trao đổi dù là mình nói chuyện ở bên ngoài hay là bằng cái phương thức nào đấy. And thirdly, focus on convenience. How do we make things convenient for the customer? Và cái thứ ba nữa bây giờ mình phải chuyển đổi sang là phải tập trung làm thế nào để khiến cái sản phẩm đấy rất là tiện lợi cho khách hàng. Whether online or whether home delivery, whichever way, can we make it convenient? Có nghĩa là bán gì, bán trực tuyến hay là ship đến tận nhà như thế nào đấy để tiện nhất cho khách hàng thì thôi. Now companies have started talking that when you do a pricing, Khi mà công ty họ bắt đầu nói về cái chuyện là định giá sản phẩm ấy, how do you do pricing? làm thế nào để mình định giá sản phẩm đây? So your finance people will tell you this is a cost, you add margin, and this becomes your price. Ở đây thì mấy người ở cái phòng ban tài chính ấy bảo đây là chi phí như thế này rồi lợi nhuận biên như thế kia cho nên là phải giá cả phải như thế này. And there's now a discussion whether what is the cost to satisfy a customer. Nhưng mà mình phải tính đến là chi phí để mình làm hài lòng một khách hàng là bao nhiêu. So this is kind of a new way in which marketing is moving. Đấy nó là cái cách mới và mình phải nhìn xem marketing nó đã được làm theo cách mới như vậy. Okay, now two interesting things, and then we will wind up. Đây thêm hai cái thứ thú vị nữa, sau đó thì chúng ta sẽ kết thúc nhanh thôi. So one interesting thing is talking about customer intimacy. Đầu tiên là chúng ta sẽ nói về cái sự thân mật với khách hàng hay sự gần gũi, sự chăm sóc đấy. So I took an example of motorcycle and fertilizer. Đây tôi vẫn lấy cái ví dụ về xe máy và phân bón chẳng hạn. And for a minute I said farmer is the same customer for both of them. Đây ví dụ như là cùng tập khách hàng cả hai bên. Who is more intimate with the customer? Thì ai sẽ là người có thể thân cận khách hàng hơn, gần gũi khách hàng hơn? Who is closer to the customer? Ai là cái người gần với khách hàng hơn? So we will have to ask these 7 questions. Mình sẽ phải hỏi 7 cái câu hỏi này. First question. Câu hỏi đầu tiên á. You know me. If I'm your customer, Ví dụ tôi là khách hàng của bạn đi. you know me. Là bạn biết tôi rồi. Which means you know me, you know my name, you know where I live. Tức là bạn biết tôi là bạn biết tên tôi, biết tôi sống ở đâu, tôi nghề nghiệp như thế nào, tôi đi cơ bản. Of course, privacy matter is different, but otherwise, broadly, you know me. Tức là nói chung chung là bạn biết tôi. Second, you remember me. Cái thứ hai là gì? Bạn nhớ đến tôi. So when I bought the fertilizer, Giả sử tôi đến tôi mua phân bón của bạn nha. next time when I went and bought a fertilizer, Lần tới tôi lại đến mua phân bón của bạn. they know that I bought two. Là người ta biết là ok, mà khách hàng này đến mua lặp lại lần thứ hai. When I go and buy the coffee today, Ví dụ hôm nay tôi đi mua cà phê. her company would know that this is the 51st time that I have bought coffee of Trường in this week. Thì dựa theo cái số liệu của cái thẻ thành viên ấy, thì công ty đấy sẽ biết đây là lần thứ 51 tôi mua cái cốc cà phê này ở Trung Nguyên Cà Phê. And Trường coffee maker, the shop, is giving me a small gift on more than 50 times I've consumed Đấy this. bởi vì là hơn 50 lần tôi mua cà phê ở đây nên người ta cho tặng tôi một cái món quà nhỏ chẳng hạn để tri ân vân vân. So not only you know me, you even remember me, how many times I'm using it. Đấy có nghĩa là bạn không chỉ là bạn biết tôi đâu, bạn nhớ tôi là tôi đã sử dụng sản phẩm hay dịch vụ bên bạn bao nhiêu lần rồi. You know me so well that you are giving me choices. Có nghĩa là bạn biết tôi rõ đến cái mức mà bạn cho tôi những cái lựa chọn khác nhau. So now, the fertilizer company is giving me a choice because I'm a regular buyer. They're asking me with just 10% extra, they can deliver at my place. Người ta nói rằng bây giờ tôi mua cái phân bón thường xuyên đến cái mức mà người ta nói rằng là bây giờ ok, bây giờ tính thêm 10% thôi là sẽ ship đến tận nhà luôn, thì có đồng ý hay không? Ví dụ như thế. It's a choice. Nó là một cái lựa chọn. I may not get it delivered 10%, why should I pay? I go and buy, but this is a choice. Tôi bảo là ok, 10% thì tại sao tôi phải trả thêm 10% ship bên nhà, thì tôi đi qua đây thì tôi tiện thì tôi mua luôn cũng được, nhưng mà đấy nghĩa là họ cho tôi thêm cái lựa chọn. At 15% extra, they're giving me a choice
Tức là họ ít nhất là họ cho tôi thêm cái lựa chọn đấy. That if I give them an order for the whole year, Ví dụ bây giờ giả sử nhá, tôi đặt hàng cái sản phẩm phân bón này của họ liên tục trong vòng 1 năm. they will deliver every 15 days one packet, one sack. Đấy, cứ 15 ngày người ta lại giao đến nhà hẳn một túi luôn, miễn phí vận chuyển luôn, ví dụ vậy. Gentlemen, it's a question of choices. Đấy, vấn đề câu hỏi ở đây là gì? Đưa ra những lựa chọn cho khách hàng khi mà mình đã biết rõ khách hàng của mình rồi và người ta sử dụng. Similarly, they are making it easy for me. Và đương nhiên là họ sẽ khiến cho mình cảm thấy dễ dàng rồi. Not very complicated. Không có phức tạp. So if I want to know whether that particular fertilizer is available in that shop, Ví dụ như tôi muốn biết là xem là cái cửa hiệu đấy có còn cái loại phân bón đấy hay không ấy. they have just launched an app. Sorry. They have just launched an app. Ok, tức là họ vừa mới ra mắt một cái ứng dụng ở trên điện thoại. In that app, because I'm registered, Đấy, bởi vì điện thoại thì tôi đăng ký mà. I just click there that I am coming to buy. Vào kiểm tra cái cửa hiệu xem là tình trạng kho hàng. It confirms to me that the stock is available in that shop where I go. Và người ta biết ngay là ở cửa hiệu đấy, ở kho hàng họ vẫn còn cái loại phân bón đấy. App also confirms to the retailer, to the dealer, to reserve it for me. Và tôi cũng gọi là đặt hàng và để nói rằng là cái người đại lý đấy người ta giữ hàng cho tôi chẳng hạn, ví dụ vậy. You value me. Như thế thì bạn sau đến cái bước là bạn trân trọng tôi. You value me. Tức là công ty trân trọng khách hàng á. You call me or you take a feedback from me. Bạn gọi điện cho tôi, bạn lấy phản hồi từ cái tôi dùng dịch vụ của bạn như thế nào. When I have bought 1,000 kg in 1 year, Ví dụ như là trong 1 năm mà tôi mua độ 1.000 cân phân bón ở bên bạn á, you are sending me a small gift. thì bạn tặng tôi một món quà hay cái gì đấy như kiểu tri ân. Because you know me now. Bởi vì bây giờ là biết rõ rồi còn gì nữa. Because you remember how many times I bought. Bạn nhớ bao nhiêu lần là tôi đã mua phân bón ở bên bạn rồi cơ mà. You have given me the app and I have registered. Bạn đưa cả phát hành cả ra ứng dụng của tôi cũng đăng ký rồi mà. You trust me. Bạn tin tưởng tôi đến thế cơ mà. Because when I give you a feedback that that particular lot that I bought Khi mà tôi cho bạn cái phản hồi về cái gói mà tôi mua á, was not good, rằng là cái gói đấy có thể là không tốt, nó bị bục hay như thế nào đấy, you don't doubt me, you trust me. bạn không có nghi ngờ tôi, bạn rất là tin tưởng tôi, vô tình nó bị lỗi một gói chẳng hạn. You surprise me. Đến cái bước số 7 ấy, là công ty sẽ biết cách làm ngạc nhiên khách hàng. On my birthday, Làm khách hàng ngạc nhiên luôn, tức là vào sinh nhật của khách hàng. as a farmer, Ví dụ nông dân chẳng hạn. I have to know I'm a farmer. Ví dụ tôi phải biết chứ. Not only you sent me birthday wishes, Đương nhiên là không thể nào là bạn đương nhiên bạn không chỉ là chúc tôi những cái lời chúc sinh nhật không. you sent me a nice book which talks about how to cultivate better. Ví dụ như là bạn tặng tôi một cái món quà sinh nhật là một cuốn sách làm thế nào để sử dụng phân bón để cho cây trồng lớn nhanh hơn, tốt hơn chẳng hạn. All these 7 things you are doing to make me start loving you. Thì 7 cái thứ này bạn bắt đầu làm ấy, bạn sẽ khiến cho tôi bắt đầu yêu mến công ty, yêu mến doanh nghiệp, yêu mến sản phẩm và dịch vụ của bên bạn. This is the new customer experience. Và đây nó là gọi là tạo ra cái trải nghiệm mới. You cannot do if you believe in old way of marketing. Bạn không thể nào làm được nếu như bạn tin vào cái cách làm marketing cũ. You cannot do if you do not embed technology into your system. Bạn không thể nào làm được nếu như bạn không có ứng dụng được công nghệ vào cái hệ thống của mình. Many of us are still in the old thought. Tại vì rất nhiều trong số chúng ta thì vẫn cái suy nghĩ cũ ấy nó vẫn còn theo lối mòn, nó vẫn còn ở đấy. This is a nice joke. Đây là một cái lời đùa rất là buồn cười đúng không? But all of us have experienced it. Tất cả chúng ta ở đây thì đều đã trải nghiệm qua cái này rồi. At the hotel, he's asking her, Thì chỗ cái khách sạn này, anh này chỗ check out, anh ấy hỏi là what are these extra charges? thêm mấy cái phí mà tính thêm đây là tiền gì? The hotel cashier is telling him, Cái chị thu ngân này nói là gì? $2 for the towels that we kept in your room. $2 cho cái khăn tắm ở trong phòng của anh. $3 for the wake up call because you requested for wake up call.
$3 cho cái chuyện là chúng tôi gọi lên phòng anh để đánh thức anh dậy, bởi vì anh yêu cầu là chúng tôi gọi đánh thức anh. $4 for the doorman because you told him to keep an eye on your suitcase. $4 dành cho cái người mà đứng ở cửa ấy, bởi vì là anh bảo anh ý là trông hộ cái vali, nhìn hộ cái đồ. And $5 for the electricity that you must have consumed in your room. Và $5 cho cái điện mà anh tiêu trong phòng của anh ấy. Cái này thì nó không thật, nhưng mà ví dụ như vậy mình có thể gọi là tạm hiểu là như thế. This is a joke. Tức là cái này nó chỉ là đùa thôi, nhưng mà mình có thể tạm hiểu được khách hàng. But something in some form is happening all around. Có nghĩa là những cái mà nó tương tự ở trong cái câu đùa này nó vẫn đang xảy ra ở ngoài kia trong cuộc sống của mình. So if we go into the details of customer centricity, nếu như mà mình đi vào chi tiết cái mà hướng doanh nghiệp hướng tới khách hàng ấy, and I ask for your experience và tôi hỏi cái trải nghiệm của bạn ấy with different brands, với những cái thương hiệu khác nhau, you will say that some of the companies are customer friendly. thì bạn có thể nói là một vài công ty họ rất là thân thiện với khách hàng. Some are customer focused. Một vài công ty họ rất tập trung vào khách hàng. But very few are really customer centric. Nhưng mà rất ít doanh nghiệp có thể gọi là xoay quanh và hướng tới khách hàng. So what is customer friendly? Thế thì thế nào gọi là thân thiện với khách hàng? Maybe all of you are customer friendly. Có thể tất cả các anh chị chủ doanh nghiệp ở đây đều thân thiện với khách hàng, cái đấy thì về cả cơ bản ai cũng làm được. So I had this system called ELBA. Tôi có cái hệ thống gọi là ABA. This is a doorbell. So when you press the bell, then your face I can see inside. Có nghĩa là cái dịch vụ cung cấp chuông cửa ấy, bạn bấm chuông cửa đấy thì người trong nhà người ta sẽ nhìn thấy cái mặt của bạn ở bên ngoài. And then I can open the door. Và tôi mở cửa ra. Remotely. Đấy, tức là dùng bảng điều khiển đấy. So this stopped working. Thì đấy, cái này nó bắt đầu là gọi là bắt đầu dừng lại rồi. So I called them. Tức là tôi gọi điện cho họ. And this stopped working at 9 o'clock at night. Và nó có nghĩa là 9 giờ tối thì nó mới bắt đầu hoạt động. So at night, when I called, the call center automatic voice said, "We are now closed." Cho nên là lúc 9 giờ tối thì nó bây giờ bị hỏng, thế thì gọi lên thì nó lại giọng kiểu giọng tổng đài ấy, tự động ấy, không có ai ở đấy để chăm sóc cả. Please leave your number and we are going to call you back in the morning. Gọi để lại số điện thoại, chúng tôi sẽ gọi lại cho anh chị vào sáng ngày hôm sau. So what to do? Thế làm gì giờ? So at night I put a small slip of paper outside the door saying, "This is not working, so please knock on the door." Cho nên là buổi tối tôi đành viết một cái mẩu giấy là cái chuông này bị hỏng rồi, ai đến thì gõ cửa. Next day morning they called. Thế là sáng hôm sau thì cái công ty này họ gọi điện. And they said, "Okay, we are sorry that this is not working, but we will register the complaint and we will send the technician within 72 hours." Chúng tôi rất là xin lỗi vì cái này của anh nó đang không hoạt động, và chúng tôi sẽ phải đăng ký cái vấn đề này của anh và chúng tôi sẽ gửi nhân viên kỹ thuật trong vòng 72 giờ tới. What do I do for 72 hours? Thế bây giờ 72 giờ làm cái gì? They didn't give me a choice that, sir, at 10% extra charge, we can send somebody in 48 hours. At double the charge, I can send somebody in 24 hours, like that. Ví dụ như là bạn tính gấp đôi số tiền lên hay như nào đấy, hay bạn tính đắt lên một tí, bạn gửi cho tôi trong vòng 48 giờ như nào đấy, chứ 3 ngày trời không có chuông thì giờ làm cái gì? They would have done that. Họ cũng đã có thể làm như thế đúng không? Nhưng họ kiểu chỉ gọi là thân thiện thôi. I'm a business leader. Và tôi giờ là lãnh đạo doanh nghiệp. I understand the consequence of having to do 6-hour service or 8-hour service. Tôi hiểu được cái giá trị của cái việc là mình làm dịch vụ nhân sự như thế nào. Because naturally, when you have to turn around so fast, bởi vì nếu như mà bạn thay đổi nhanh quá, you need to keep a surplus manpower. More people. Thì lúc đấy khi mà bạn muốn thay đổi nhanh quá thì bây giờ bạn phải có thêm người, phải có thêm nhân sự. But I'm talking about cost to satisfy. Nhưng mà bây giờ tôi đang nói về cái chuyện là chi phí để làm hài lòng một khách hàng. But in your mind it should be to satisfy. Trong đầu của bạn là nó chỉ là hài lòng thôi đúng không? Hài lòng là hài lòng, bạn hiểu theo nghĩa đen đúng không? Anyway, the technician came to me second day. Dù sao đi nữa thì ngày thứ hai cái anh kỹ thuật cũng đến. And this was repaired. Và cái này cũng được sửa. So as per their system, everything was okay. Thì lúc đấy là mọi thứ sửa xong thì ok. You can't blame them. Ok rồi thì làm sao mà đổ lỗi cho người ta được nữa?
So they call themselves customer friendly. Thì mấy cái công ty kiểu này mình chỉ có thể gọi là thân thiện với khách hàng thôi. Similarly, I had experience with another brand Tương tự như thế thì tôi có trải nghiệm với một cái thương hiệu khác. where the delivery of this tea, Thương hiệu khác đấy chắc là trà gì đấy, họ giao trà, they deliver at home. họ tức là giao đến tận nhà đấy. And it took longer, so it was not hot. Có nghĩa là giao thì lâu quá, trà đến thì nguội tanh nguội tắt, ai mà uống được nữa. Their system knew that it took long time to deliver. Cái hệ thống thì biết là để mà giao trà lâu như thế, và biết là giao trà thì nó mất nhiều thời gian như vậy á. Because they're using technology. Bởi vì là họ sử dụng công nghệ mà. They should have delivered in 15 minutes, but they delivered in 35 minutes. Đáng nghĩa là 15 phút là phải giao, có cho người ta uống thì 35 phút mới đến nơi. So somebody called me Thì có người gọi điện cho tôi á, in 25 minutes trong 25 phút. and told me that, sir, we took longer. It's still 10 minutes. It will take 10 more minutes to reach you. Bảo là nó hơi lâu một tí nên là mất 10 phút nữa để trà có thể đến được, anh vui lòng chờ. You have a choice Bạn bây giờ có lựa chọn. whether you want to keep it or you want to return. Bây giờ là bạn muốn giữ cái order của bạn hay là bây giờ bạn muốn trả lại luôn, không có uống gì nữa, không có trà tiếp gì nữa. I'll call it customer focus. Cái đấy tôi gọi là cũng gọi là tập trung vào khách hàng. But tell me, what will I do? I wanted tea. Đấy, nhưng mà nói cho tôi đi, bây giờ tôi làm cái gì? Bây giờ là muốn rồi nhưng mà bảo lâu như thế, bây giờ đang đi đường rồi chỉ bảo người ta quay về à? I will not gain anything Thì tôi cũng chả nhận được cái gì cả. in refusing it. Và bây giờ mà dù có từ chối mà không có lấy nữa thì cũng chả được cái gì, mà cũng thiệt cho người ta, đồ thì làm rồi. I would have loved it Thì tôi cũng rất là thích cái trà này. that in 8th minute or 9th minute I got a call. Có nghĩa là trong 8 đến 9 phút mà tôi nhận được cuộc gọi. Just imagine Bây giờ hình dung nhá, 8-9 phút nhận được cuộc gọi. saying, sir, you ordered 8 minutes ago. Nói rằng là 8 phút trước ông gọi cái trà này. Our promise is to deliver in 15 minutes. Chúng tôi hứa là giao trong vòng 15 phút. Right now it is 8th minute. Bây giờ là 8 phút rồi. And based on the traffic, etc., we know that we will not be able to deliver in 15 minutes. Dựa vào cái tình trạng hiện tại, giao thông hiện tại là chúng tôi biết là không thể nào mà đến kịp 15 phút được. The person is already on the way. Cái người đấy thì đang đi rồi. But before waiting for anything, we are now dispatching another person with a fresh tea. Sorry again. We are dispatching another fresh tea. Và bây giờ chúng tôi cũng đang giao một cái trà khác nữa cho người khác, hoàn toàn trà mới luôn. So you have a choice. Cho nên bây giờ anh có lựa chọn. When the first one reaches, Là khi cái người đầu tiên họ đến giao đến trà cho anh, cái người mà tắc đường á, you may accept it if you want. thì anh có thể chấp nhận cái trà được giao đấy. But the next tea is already on the way. Nhưng mà cái trà thứ hai mà đã gọi là fresh hơn, mà tươi mới hơn, vẫn đang đến, vẫn đến, nếu mà anh muốn thì vẫn được nhận. Anyway, you don't have to pay for it. Anh không phải trả 2 cốc, anh chỉ phải trả 1 cốc thôi. These are different ways in which you handle customers. Tức là đây là cái cách khác nhau để mình có thể xử lý khách hàng của mình. So I will call them customer focus but not customer Thì centric. tôi có thể gọi đấy gọi là tập trung vào khách hàng, nhưng mà chưa thể nào mà gọi được là doanh nghiệp hướng tới khách hàng, xoay quanh khách hàng được. I want to show you a video Bây giờ tôi muốn cho bạn xem một cái video of Singapore Airlines, của hãng hàng không Singapore. which is what is a good example of customer centricity. Đó là một cái ví dụ rất là tuyệt vời về cái chuyện doanh nghiệp xoay quanh khách hàng. So it is in English, but you will understand. Bằng tiếng Anh thôi nhưng các anh chị hiểu thôi, tại vì toàn là hướng dẫn an toàn bay ở trên máy bay, mình đi suốt rồi mình nghe thuộc ấy. You all have experience when you fly. Các anh chị đều có trải nghiệm khi mình đi máy bay ấy. The least interested part of the flight, Tức là cái phần mà gọi là ít được quan tâm nhất trên một cái chuyến bay, where nobody takes interest. và không có ai người ta quan tâm đến cái phần an toàn bay, là chán nghe đến cả tỷ lần chả ai muốn nghe cả. Do you know what is that? Thì các anh chị biết là phần nào không ạ? When nobody takes interest. Không có ai quan tâm ấy. And many companies keep doing it every time like a ritual. Và nhiều khi các cái công ty, các cái hãng người ta cứ làm nói đi nói lại theo giống như kiểu cái nghi lễ, giống một cái nghi thức, để làm cho nó xong ấy, để cho nó biết là chúng tôi có hướng dẫn an toàn bay. It is the safety announcement. Đó là cái thông báo an toàn bay ạ. So Singapore Airlines also experienced the same and customers were not paying attention. Thì đương nhiên là cái hãng hàng không Singapore này cũng phải đối mặt với một cái tình trạng chung là khách hàng người ta cũng chẳng chú ý gì khi mà đến cái phần đó. So question is whether you should ignore whether customer take interest or not, doesn't matter, I'm doing my work.
Cái câu hỏi ở đây là thế mà ok, khách hàng không chú ý thì là kệ khách hàng, mặc kệ khách hàng, tôi làm việc của tôi hay như thế nào. They are so customer centric Có nghĩa là họ xoay quanh khách hàng, họ tập trung vào khách hàng đến cái mức that they wanted customers to be really safe. họ muốn khách hàng của mình thật sự là an toàn thật luôn ấy. And this is their way of making sure that customers pay attention. Và đây là cái cách để họ đảm bảo là khách hàng kiểu gì cũng phải xem cái hướng dẫn an toàn bay này. Welcome aboard Singapore Airlines. As the safety equipment on this aircraft may differ from that on other aircraft, please give us your attention as we bring you through this important safety briefing and on a journey through Singapore. During takeoff and landing, ensure that your tray table is stowed away. Put the back of your seat upright and keep your shoes on. Lúc cất cánh và hạ cánh để đảm bảo là cái bàn của Before bạn we được take gấp gọn off, và stow your luggage under the seat để in họ front người lên và or để in the overhead đồ compartments. bên dưới. Và họ lấy một cái bối cảnh khác, nhìn cho nó không bị nhàm chán. Make sure that your seat belt is securely fastened during taxi, takeoff, and landing. To fasten, bring the two ends of the seat belt together until you hear a click. Tighten it by pulling on the strap. To unfasten, đảm bảo bạn phải lift đeo the metal flap. We recommend keeping your seat belt fastened throughout the flight. Whenever the seat belt sign is turned on, infants should be lifted from the bassinet and secured with an infant seat belt. If there is a change in cabin pressure, an oxygen mask will automatically drop in front of you. Pull the mask down sharply. Place it over your mouth and nose. Pull the lateral straps to tighten it and breathe as usual. Secure your mask first before helping others. It is normal for the bag to not fully inflate. There are several emergency exits in this aircraft. Take a few moments now to locate your nearest exit, which may be behind you. Count the rows of seats to the closest exit. Okay, I just stopped it so that Đấy, tôi dừng tạm ở đấy you basically understood what. để bạn biết là căn bản là người ta đã đấy chỉ đơn giản là một cái hướng dẫn an toàn bay, người ta làm hẳn một cái clip với những cái rất là thu hút như vậy. So you won't miss a video like that. Thì làm sao mà bạn có thể bỏ lỡ được cái này, trông nó đẹp như thế, trông nó hay như thế cơ mà. And this only shows how much. I just came by Singapore Airlines, and many small things we have to observe when you see it from a marketeer standpoint. Có nghĩa là tôi cũng đi cái hãng Singapore Airlines đấy, tôi cũng transit ở đấy và tôi có rất nhiều thứ nhỏ nhặt mà tôi quan sát để tôi thấy được cái cách mà từ góc nhìn marketing họ làm như thế nào. Now they say competitive advantage is not satisfying you. Cái vấn đề bây giờ là cái lợi thế cạnh tranh nó không phải là cái chuyện là người ta làm thỏa mãn bạn nữa, làm hài lòng bạn nữa. The next stage is anticipating. Là cái tiếp theo là người ta gọi là đoán trước, người ta lường trước xem cái gì sẽ xảy ra và người ta làm trước cái đấy cơ. And doing that. Và người ta làm cái điều đấy. And now, of course, the discussion is how do I surprise you? Và bây giờ cái câu hỏi đặt ra là làm thế nào để tôi làm khách hàng của tôi thậm chí là ngạc nhiên. Okay, so now towards the end, Thì bây giờ đến gần cái phần kết thúc á, I must give you a test of how to know whether you are really customer centric. đấy tôi phải cho bạn một cái bài gọi là test một chút để xem bạn có thực sự doanh nghiệp của bạn có phải là hướng tới hay là xoay quanh khách hàng hay không. Just do these two, three tests. Mấy bạn làm 3 cái kiểm tra này. Just imagine Bây giờ bạn hình dung if some of your best customers nếu một cái nhóm khách hàng tốt nhất của bạn spend whole day in your office dành cả ngày ở trong văn phòng của bạn and tell
and see what is going on in the office, và nhìn những gì đang diễn ra ở trong cái văn phòng đấy, will they get this feeling that you are very customer centric? thì lúc đấy họ có cảm nhận được rằng là cái doanh nghiệp của bạn đang xoay quanh và hướng tới khách hàng hay không, họ cảm giác là mọi thứ đều xoay quanh họ hay không. In fact, when we used to talk about that in Canon, Từ lúc trước đây chúng tôi nói về Kodak với lại Canon á, we used to say that customers will get very upset why we are fighting inside. và như thế nếu mà khách hàng mà ở trong văn phòng thiệt của chúng tôi thì họ sẽ cảm thấy rất là thất vọng bởi vì chúng tôi đang tranh cãi ở bên trong. You know that interesting story of Amazon? Các bạn biết cái câu chuyện thú vị của Amazon. In the boardroom, there is a chair which is called a customer chair. Có một cái phòng ở trong cái phòng họp đấy gọi là cái ghế của cái ghế gọi là ghế khách hàng. And their CEO keeps it in the head of the table. Và giám đốc điều hành sẽ ngồi ở cái đầu bàn đấy. And the instructions to the whole team is, Và cái chỉ dẫn cho toàn bộ cái đội ngũ đó là anything that you suggest, mọi thứ mà you mean the customer. anything that you suggest for the company improvement, Ok, bất kể là những cái gì mà anh gợi ý cho cải thiện cho công ty của chúng tôi á, or anything that you want to change, mọi thứ bất kể cái gì mà anh muốn thay đổi ấy, and therefore discussing, và chính vì thế sau đấy thì họ sẽ thảo luận với nhau. just be sure this customer is listening. Đấy, mình phải đảm bảo không, tức là những cái gì mà mình muốn cải thiện cho cái đội ngũ của mình và nhân viên nói thì phải đảm bảo là khách hàng cũng đang nghe cái điều đấy nữa. And how would this customer react? Và khách hàng khi mà mình thay đổi cái gì hay chuyển đến cái gì mới, có cái gì mới thì xem là khách hàng họ sẽ phản ứng như thế nào. So suddenly you see, oh, we are working for the customer. Thì lúc đấy thì mình sẽ nhận ra là tất cả những cái quyết định, những cái thay đổi hay những cái chuyển biến gì của mình xem là mình có đang làm vì khách hàng hay là không. There are so many suggestions that happen in the company. Có rất nhiều những cái gợi ý, những cái đề xuất được đưa ra trong cái công ty đấy. Reduce that cost, reduce that packaging. Là mình giảm thiểu chi phí rồi giảm thiểu cái đóng gói sản phẩm vân vân. If it is good for the customer, Nếu như mà nó tốt cho khách hàng ấy do it. thì cứ làm. If it is not good for the customer, Nếu mà nó không tốt cho khách hàng ấy find a different way. thì phải tìm một cách khác để làm thôi. The second test is that if your customer is given a pen Cái kiểm định thứ hai là mình cho họ một cái bút. and asked to come to the company or change any process, Mình bảo họ đến thay đổi bất kể một cái quy trình nào, what will the customer do? thì khách hàng người ta sẽ thay đổi quy trình nào ở trong cái quy trình làm việc của công ty của mình. If the customer comes and says that this call center that you have or the person who is taking the call should be removed, Đấy, ví dụ như khách hàng đến bảo là cái trung tâm gọi điện chăm sóc khách hàng của bên anh là không được nên loại bỏ mấy cái người đấy, thì lúc đấy bạn phải xem lại cái chỗ cái phòng ban chăm sóc khách hàng của công ty của bạn. probably that is the right thing to do. Có thể đấy nó sẽ là một quyết định đúng của bạn. Many of the customers suggest to the companies, Rất nhiều khách hàng người ta đề xuất cho cái công ty đấy please do not outsource your call center. đừng có thuê ngoài cái đội mà gọi điện của công ty của anh. Those boys and girls don't know anything about the company. Mấy cái cậu bé, cô bé ở ngoài đấy, sinh viên đấy không biết một tí gì về công ty của các anh chị cả. And they talk as if it's a machine talking. Và nói như kiểu nói là mấy cái băng bật lên một cái là nói alo một phát là một bài nó tuôn ra vậy. But we continue to do the call center outsourcing. Và đấy xong đấy cứ thế là cứ thuê ngoài, gọi điện cứ thuê ngoài như vậy. So anyway, this is how and the last video that I want to show you Cái video cuối cùng mà tôi muốn cho bạn thấy is to tell you how technology is being embedded to create a customer experience. là bạn sẽ thấy là cái việc ứng dụng công nghệ ấy, nó sẽ hỗ trợ cái việc tạo ra cái trải nghiệm mới cho khách hàng như thế nào. And after that we will close. I know you've been asking yourself the question, what does CNN Samuel Burns look like in a cup of coffee? Well, now you can see it. I don't taste bad either. And this baby startup called Ripple was looking for a way to blend technology, social media, and coffee, and they came up with a machine they call the Ripple Maker. Seeing your face in a cup of coffee comes in. Máy này là cái máy người ta sẽ cho cái mặt của bạn
bạn vào và sau đó thì nó in lên cái cốc cà phê của bạn ấy. The company sells it to cafes looking to draw in the selfie-obsessed millennial crowd wanting to go from phone to phone. It's not just selfies, you can print logos, sports teams, phrases, and of course emojis. Ripple Maker works almost like your office printer, but instead of ink, it uses natural coffee extract to create pictures on the phone. Cafes are hoping that this interactive experience lasts longer than just the first sip. They want each cup to go viral with pictures on Facebook, Thì có một Instagram. cái cốc như thế này và họ in chỉ cái mặt của họ vào rồi những cái biểu tượng cảm xúc rồi bất kể những cái thần tượng nào họ lên đây thì mỗi cốc cà phê họ uống như thế thì khách hàng họ sẽ tự lên mạng và họ chia sẻ và viral như thế thì nó sẽ lan tỏa rất là nhiều. So you got the message there. Companies and brands are looking at how technology can be embedded into improving performance, Bây giờ bạn efficiency. có thể thấy rằng là những cái công ty, những cái doanh nghiệp họ ứng dụng công nghệ vào để cải thiện cái năng suất hay là cũng như cải thiện cái sự thể hiện làm việc tất cả mọi thứ. But more importantly, to create a better customer Nhưng mà cái experience. điều quan trọng nhất là để tạo ra một cái trải nghiệm mới cho khách hàng. So summary of this whole day, today discussion, Cho nên là để tóm tắt lại toàn bộ cái buổi chiều ngày hôm nay ấy, is number one, customer is the purpose of all our business. là đầu tiên là khách hàng là mục đích của mọi cái công việc kinh doanh của chúng ta. To be able to handle the new winds of change, Để có thể có khả năng mà đối diện với những cái làn sóng thay đổi mới của bối cảnh kinh doanh hiện nay, as business leaders, we have to think of transformation. thì những cái nhà lãnh đạo doanh nghiệp chúng ta cần phải nghĩ về cái việc chuyển đổi cái công việc kinh doanh, chuyển đổi thay đổi cái doanh nghiệp của mình như thế nào. And transformation will obviously begin with a winning aspiration. Và đương nhiên cái việc là thay đổi, chuyển đổi đấy nó sẽ bắt đầu với một khao khát chiến thắng như lúc đầu mà tôi đã nói đấy. Building a strong business force of value. Mình xây dựng nên một cái lực đẩy quan trọng về giá trị Make the right strategic choices. và sau đó mình đưa ra những cái lựa chọn mang tính chiến lược And build new capabilities. và xây dựng nên những cái năng lực mới. And one of the important aspirations should be Và một trong những cái khao khát đấy nên là to build a strong customer-centric mindset. xây dựng nên một cái tư duy xoay quanh khách hàng, vì khách hàng và hướng tới khách hàng. And to do this, we discuss about various ways of making your company more customer-centric. Và đấy, để làm được như vậy thì chúng ta cũng đã thảo luận rất là nhiều cách để có thể khiến cho doanh nghiệp của mình xoay quanh khách hàng và hướng tới khách hàng nhiều hơn. And the new way of marketing or new ways of sales and marketing Và cái cách mới để mình làm bán hàng và tiếp thị ấy, is now going to redefine the definition of và competition. bây giờ nó đã định nghĩa lại cái định nghĩa về cạnh tranh. So I hope that's some of a good learning that you can, or some good idea, like I promised in the beginning. Cho nên là tôi hy vọng là các anh chị đã có được một số những cái ý tưởng rất là hay như lúc đầu tôi đã hứa với các anh chị đấy. That even if you can go back with one or two ideas, Thậm chí là kể cả là mình có thể quay lại, mình khi mà rời ra khỏi căn phòng này mình có thể có được 1 đến 2 ý tưởng thôi cũng được. it can become a good trigger for you to start transforming. Nó có thể là bạn trở thành một cái ngòi nổ rất là tốt để bắt đầu mình chuyển đổi cái công việc kinh doanh của bản thân mình. With that, this session is over. Với cái phần đó thì cái phần trình bày của tôi đã kết thúc. And I just want to tell you that I will keep coming to Vietnam and I'm working with HR Insider. Tôi muốn thông báo với các anh chị rằng là tôi cũng sẽ tiếp tục đến Việt Nam và làm việc với cả công ty HR Insider To do 2 days để workshops tổ chức một cái chương trình gọi là hội thảo 2 ngày on different topics về một cái chủ đề khác, around organizational transformation. về cái việc là chuyển hóa cái doanh nghiệp hay là công việc kinh doanh của mình. But the one that I am now planning to do on 6th and 7th of Nhưng mà January, cái gần nhất là vào ngày 6 và ngày 7 tháng 1 năm 2018. these days are fixed for Hanoi, Đây là 2 cái ngày này đã được cố định cho chương trình ở Hà Nội and similarly dates will be fixed for Ho Chi Minh City. và sẽ có những cái ngày khác để cố định chương trình cho ở Hồ Chí Minh ở trong này. And I'm doing it in building a strong sales and marketing Và đó là capabilities. cái chương trình để tôi xây dựng nên cái năng lực xây dựng cái đội ngũ bán hàng và marketing. Xin lỗi anh chị, xây dựng năng lực bán hàng và tiếp thị. Đấy là cái chủ đề của cái chương trình đó. It will not be the seminar, it will be a proper workshop to
help you to convert it into an actionable points. Nó không phải chỉ là một cái hội thảo mà mình chỉ có đứng nói không, mà nó là một cái chương trình như kiểu là các anh chị sẽ thực tế làm và có những cái điểm mà mình có thể hành động, mình làm áp dụng vào thực tế doanh nghiệp và cái tình huống của doanh nghiệp của mình. So we'll cover all the important strong building blocks of go-to-market. Và chúng ta cũng sẽ nói về 7 bước để có thể xây dựng được cái khả năng triển khai thị trường, 7 bước rất là bài bản. How to be clear about your customers. Mình rõ ràng về khách hàng mục tiêu của mình này. How to target markets. Để có thể nhắm tới cái thị trường mục tiêu của mình này. And build new sales channels. Và xây dựng nên những cái kênh bán hàng. Build a strong sales force. Xây dựng nên cái lực lượng bán hàng, hệ thống bán hàng bài bản. And build strong product or service portfolio. Xây dựng nên những cái danh mục sản phẩm và danh mục dịch vụ của công ty mình. And for marketing people. Và cho những người làm marketing á. Strong brand marketing lever. Xây dựng nên cái đòn bẩy về thương hiệu và tiếp thị. And finally, how to build a strong post-sales engagement. Và cuối cùng đó là xây dựng nên một cái hệ thống dịch vụ hậu mãi hùng mạnh chăm sóc khách hàng. So that's what we are planning to do. Đấy là cái mà chúng tôi dự định làm. Recently, I and Mr. Tony were there in Singapore in a customer experience event where I was a speaker. Gần đây nhất thì tôi có gặp anh Tony ở cái hội nghị quản lý trải nghiệm khách hàng ở Singapore, mà lúc đấy tôi là speaker, tôi là người trình bày ở đó. And we were talking about these new practices that are now happening around the world. Và chúng tôi đang nói về những cái điều mới nó đang diễn ra ở khắp nơi trên thế giới. So thank you very much. Cho nên tôi rất muốn cảm ơn các anh chị vì sự chú ý.